Phương pháp luyện chế Cửu chuyển kim đan thượng cổ. Chương dịch, đệ tử phái Ngọc Kinh Sơn. Nhân sâm vạn năm. Cho vào. Linh chi vạn năm. Cho vào. Hoa bỉ ngạn. Cho vào. Huyền ngọc vạn năm. Cho vào trong. Băng phách, tủy rồng, tức nhưỡng, kim tinh. Cho vào. Cho tất cả vào. Cửu chuyển kim đan, đoạt tạo hóa của trời đất, cải tử hoàn sinh, mọc lại xương thịt. Tu sĩ dùng nó có thể trong một ngày bước vào cảnh giới thần tiên trên đất liền. Nếu luyện ra được viên đan này, sư phụ hẳn là sẽ không còn nói mình tư chất kém cỏi, gỗ mục không thể đẽo gọt được nữa rồi. Triệu huyền nhất thiên sư, vì sao bản thiên sư đột nhiên lại cảm thấy tâm huyết dâng trào? Chẳng lẽ có chuyện lớn xảy ra? Lạ thay, muốn luyện thành kim đan cần bố trí phù thổ chi thực ở 4 cực, đốt củi âm dương, dẫn lửa cửu muội, hấp thu lửa vũ trụ, thiêu đốt. Cái này, đây là kiếp nạn của cửu chuyển kim đan. Khi luyện thành đan, cái thằng nhóc con này đã là đại la thánh cảnh rồi, còn đến phá hoại kho pháp bảo của lão già này. Không thể nhịn được nữa. Không đúng, trên đan thư này cũng không viết luyện đan sẽ gây ra thiên tượng này. Chương dịch, cái thằng nhóc con nhà con, nhân sâm ngàn năm của ta, linh chi ngàn năm, băng phách tủy rồng tức nhưỡng đều đi đâu rồi? Sư phụ, đều ở trong nồi rồi. Đợi con luyện ra cửu chuyển kim đan, người sẽ không còn chê bai cảnh giới của con thấp kém nữa. Con tạo nghiệt mà. Phí của trời. Phí của trời mà. Con vậy mà lại dùng nồi sắt để luyện chế cửu chuyển kim đan. Con tưởng đây là hầm ngỗng sao? Năm đó vi sư không nên đưa con lên núi, không dùng bát quái lô. Những linh dược này hỏng hết rồi. Hỏng rồi. Hỏng hết rồi. Yên tâm đi sư phụ, còn đây đều là làm theo quy trình ghi trong đan thư, từng bước một. Cửu chuyển kim đan sắp ra lò rồi. Ra lò rồi. Hôm nay mà không ra được, vi sư nhất định sẽ đuổi con ra khỏi Ngọc Kinh Sơn. Cửu chuyển kim đan vậy mà lại bị thằng nhóc này luyện thành bằng nồi sắt. Cái nồi sắt hầm kim đan thần thánh gì thế này? Cái này cũng được sao? Lão tổ ở trên cao ơi, cái thằng nhóc này chẳng lẽ là con trai ruột của ông trời sao? Sư phụ, sư phụ ơi, cửu chuyển kim đan đã luyện thành rồi. Người không thể đuổi con xuống núi được nữa đâu. Không giấu được nữa rồi. Thật sự không giấu được nữa rồi. Thằng nhóc danh này tu luyện 10 năm, trực tiếp đạt đến đại la thánh cảnh, đã vượt qua lão phù rồi. Tùy tiện luyện khí một chút đã là thần binh tiên khí, bây giờ lại dùng nồi sắt.
Hầm ra cửu chuyển kim đan. Thật vô lý mà. Lão phu ta tu luyện 3 vạn năm cũng không luyện ra được cửu chuyển kim đan. Sư phụ, người đừng giận nữa. Đan thư có nói cửu chuyển kim đan này có thể tăng cường tu vi, phục hồi căn cốt. Đợi con ăn viên đan này xong, tu vi sẽ nhanh chóng tăng lên, tuyệt đối sẽ không làm người mất mặt. Không được ăn. Con lãng phí quá. Sư phụ, sao con không có chút cảm giác nào hết vậy? Một chút tu vi cũng không tăng. Con đã vượt qua Đại La Thánh cảnh rồi. Ăn 1 vạn viên cửu chuyển kim đan cũng chẳng có tác dụng gì đâu. Lãng phí quá. Lãng phí. Tư chất của con quá thấp. Ăn cửu chuyển kim đan không có bất kỳ tác dụng nào đâu. Con, vậy phải làm sao đây? Hay là con luyện thêm Thiên Nguyên Kim Đan thử xem sao? Nghe nói loại đan dược đó ngay cả Lục Địa Thần Tiên ăn vào cũng có hiệu quả. Lại còn luyện nữa hả? Con mà luyện nữa thì Ngọc Kinh Sơn của ta sẽ bị con luyện sạch mất. Không được, nhất định phải đuổi nó xuống núi. 10 năm rồi, sắp không giấu được nữa rồi. Trương Dịch, vi sư truyền cho con Tạo Hóa Tiên Kinh. Con hãy nghe kỹ đây. Đạo xung khi mà sử dụng vẫn không cạn. Trong vực thẳm, tựa như tổ tiên của vạn vật. Thung lũng của thần bất tử là Huyền Tẫn. Cửa Huyền Tẫn được gọi là gốc rễ của trời đất. Linh khí dồi dào bất tận, dụng mãi chẳng hết. Tam hoa tận khai, ngũ khí triều nguyên, Đại La Thánh cảnh. Lão phu đã nhận một quái thai gì thế này? 3 tuổi cảnh giới luyện khí, 5 tuổi cảnh giới trúc cơ, 10 tuổi cảnh giới kim đan, 15 tuổi lục địa thần tiên, 20 tuổi thánh cảnh. Ta còn sợ nó kiêu ngạo, không chịu tu hành đàng hoàng, bảo nó tư chất thấp kém. Bây giờ đã là thánh cảnh rồi, sắp không giấu được nữa rồi. Nhất định phải đưa thằng nhóc danh này xuống núi. Tiểu Dịch, con đến Ngọc Kinh Sơn của ta tu tập đã hơn 20 năm rồi. Con thật sự là không có bất kỳ thiên phú tu luyện nào. Lại đây, đấm cho vi sư một quyền, dùng hết sức của con để vi sư kiểm tra kỹ một chút. Nếu như con vẫn không có chút tiến bộ nào thì hãy xuống núi đi. Sư phụ, con không muốn xuống núi. Con đã liều mạng tu luyện rồi. Xin người kiểm tra. Lục đạo hồi quyền. Dùng toàn bộ tu vi. Thật sự là mạnh quá. Ta sẽ không bị thằng nhóc này một quyền đánh mất mạng chứ. Sư phụ, con tuyệt đối không xuống núi. Không có chút tiến bộ nào. Gỗ mục không thể khắc được. Tiểu Dịch, bộ Tạo Hóa Tiên Kinh này con đã tu luyện 10 năm, mới tu luyện đến tầng thứ 8. Nhớ năm xưa, vi sư chỉ dùng 1 năm công phu đã tu luyện đến tầng thứ 10 rồi. Đạo tổ ở trên, lão phu tu luyện 3 vạn năm, mới tầng thứ 5. Thằng nhóc này 10 năm đã vượt qua ta rồi. Chẳng lẽ ta tu luyện vào thân chó rồi sao? Sư phụ, Đồ Nhi không muốn xuống núi. Đồ Nhi muốn ở lại bên cạnh sư phụ, phụng dưỡng sư phụ. Đồ Nhi ngốc, xuống núi đi. Con không có duyên với tiên đạo, nhưng lại có duyên với hồng trần. Nhớ năm xưa, khi vi sư nhặt con từ Tĩnh Châu về, trên người con vẫn còn một miếng ngọc bội, chứng tỏ nhân quả hồng trần của con chưa dứt. Gia đình vẫn còn ở nhân gian. Mấy năm nay, vi sư đã tìm cho con 2 đoạn nhân duyên.
Con cầm lấy hôn thư, xuống núi đi tìm người có thể chất cửu âm, thái âm, thiếu âm, cùng họ song tu, sẽ có thể phá vỡ xiềng xích tư chất, tu thành tiên đạo. Sư phụ, đi đi, mau xuống núi đi. Thằng nhóc, lão già ta đây đã không còn gì để dạy con nữa rồi. Sư phụ của con không chịu nổi nữa rồi. Muộn nữa, con sẽ tu đến cảnh giới thiên đạo mất. Sư phụ, xuống núi đi. Ngọc bội, hôn thư và những khí cụ con luyện chế đều ở đây. Sư phụ, đệ tử vào Ngọc Kinh Sơn 20 năm, cùng sư phụ bầu bạn sớm tối. Đệ tử không muốn rời đi. Cầu sư phụ đừng đuổi con xuống núi. Xuống núi đi, đợi con giải quyết xong nhân quả hồng trần. Vi sư cho phép con quay về Ngọc Kinh Sơn. Đừng lề mề nữa. Sư phụ của con sắp không nhịn được nữa rồi. Giải quyết xong nhân quả là có thể trở về. Tạ ơn sư phụ, con sẽ lập tức xuống núi ngay. Xem ra mình thật sự không phải thiên tài tu tiên. Ngay cả sư phụ cũng đuổi mình xuống núi rồi. Khối ngọc bội này theo mình 20 năm rồi mà chẳng có động tĩnh gì. Sao hôm nay đột nhiên lại có cảm ứng? Chẳng lẽ thật sự là nhân quả hồng trần của mình chưa dứt? Hướng đông nam. Tình Tuyết, con nhất định phải tìm được đệ đệ con. 20 năm trước, cha không cố ý làm mất nó. Cha đừng nói nữa. Cha nhất định sẽ không sao đâu. Cha, 3 vị y sư, một vị là bậc thầy ngoại khoa Tây y, một vị là quốc y đại sư, một vị là y tiên bậc thánh y đạo. Chẳng lẽ ngay cả 3 vị cũng không cứu được cha ta sao? Thanh thép này xuyên qua đầu, không mất mạng ngay tại chỗ đã là may mắn rồi. Nếu muốn lấy ra thì phải mở hộp sọ, thì càng chắc chắn phải mất mạng. Tranh thủ lúc còn ý thức, mau chóng dặn dò hậu sự đi. Thanh thép này từ Thiên Linh Bách Hội xuyên qua não cung Tủy Hải, thuốc thang vô hiệu, hoa đà tái thế cũng khó chữa trị. Nếu có thể từ tiên môn cầu được một viên hộ linh đan, bảo vệ Tủy Hải không tan rã, thì vẫn còn có thể cứu được. Nhưng bây giờ Trương gia chủ không thể di chuyển, càng không thể kiên trì để đến Hóa Vũ Tiên môn. Vẫn nên mau chóng chuẩn bị hậu sự đi. Phương pháp thông thường không cứu được cha ta, vậy phương pháp tiên đạo cũng không được sao? Tiên nhân cũng không phải là toàn năng. Phủ Nguyên Thần, nơi thần khí chiếu trú, hội tụ vạn linh. Chịu trọng thương như vậy, Nguyên Thần khó giữ, có thể sống thêm được một khắc này đã là tích đức trong mạnh. Thiên cung ban phúc, nếu vẫn còn hy vọng giữ mạng. E rằng ông đang nói nhảm gì vậy? Cha ta vẫn còn sống, dựa vào đâu mà ông nói như vậy? Ta tu tiên nông cạn, không cứu được gia chủ. The film was translated and narrated by M Media. Bây giờ chỉ có thể dùng Long Tiên An Hồn Hương này để định trụ tam hồn thất phách, tạm thời không rời khỏi thể xác. Nếu không nhanh chóng dặn dò hậu sự, đợi khi hương an thần này cháy hết thì sẽ lực bất tòng tâm. 3 vị thần y, xin các vị hãy cứu cha ta. Cầu xin các vị cứu cha ta với. Chỉ cần các vị có thể cứu cha ta, bất cứ yêu cầu nào, gia đình ta cũng đều có thể đồng ý. Hơn nữa, gia đình ta có một phần tiên duyên của Hóa Vũ Tiên môn. Có được tiên duyên này, có hy vọng thành tiên. Ai trong các vị có thể cứu ông ấy thì tiên duyên này sẽ thuộc về người đó. Cầu xin các vị. Không phải là chúng tôi không cứu, thật sự là bị thương quá nặng rồi. Nén hương an thần này chỉ có thể duy trì nửa giờ. Đại tiểu thư, vẫn nên để Trương gia chủ mau chóng lo liệu hậu sự đi. Tiểu Tuyết, ngọc bội này cha giao cho con. Chuyện hôm nay tuyệt đối không phải ngẫu nhiên. Cha nghi ngờ là những kẻ 20 năm trước đã hại đệ đệ con mất tích lại xuất hiện rồi. Tuy con là con gái nuôi của cha,
Nhưng cha vẫn luôn xem con như con ruột của mình. Sau khi cha mất, con nhất định phải tìm được Tiểu Dịch. Một nửa Trương gia của cha sẽ thuộc về con. Nếu thật sự không tìm được thì cha sẽ để lại tất cả cho con. Cha ơi, con không muốn. Cha yên tâm, con nhất định sẽ tìm được đệ đệ. Cha. Sát khí thật nặng. Ngươi im miệng. Ngươi đang nói nhảm gì vậy? Ngươi đang nói tiếng người đấy hả? Mau bắt hắn lại, tát miệng hắn. Khoan đã, ta không có chế giễu. Ta muốn nói là phải mau chóng rút thanh thép ra khỏi đầu ông ấy. Một nén hương an thần chỉ có thể có tác dụng an thần một chút, không cứu được mạng ông ấy đâu. Còn không rút ra, ông ấy không sống quá 10 phút nữa đâu. Thằng nhóc từ đâu ra mà dám ăn nói ngông cuồng như vậy? Đây chính là Long Tiên An Hồn Hương, dùng cho tiên nhân đấy. Vô tri. An hồn hương này chứa khí Long Tiên, có thể giữ được tam hồn thất phách. Tuy không cứu được mạng của Trương gia chủ, nhưng cũng có thể đảm bảo ông ấy không ngừng thở trong vòng một nén nhang. Đâu chỉ có thể ổn định tam hồn thất phách. Nén hương này người thường ngửi một cái có thể sống thêm vài chục năm. Tiên nhân ngửi một cái, cảnh giới có thể lên một tầng cao mới. Không thể nào. Nén hương này ta đã luyện mấy trăm nén rồi. Sư phụ ta nói nén hương này chỉ dùng để đuổi muỗi thôi, đối với việc nâng cao tu vi không có chút tác dụng nào cả. Nếu không, làm sao ta có thể chỉ có chút tu vi còn con này chứ? Nói càn. Nén hương này lấy Long Tiên làm nguyên liệu, tu vi Đại La Thánh cảnh mới có thể luyện thành. Trên trời không nhiều, dưới trần gian hiếm có. Ta đã luyện hơn 100 năm mới tích cóp được vỏn vẹn 3 nén. Người vậy mà dám nói người đã luyện mấy trăm nén? Không thể nào. Sư phụ nói loại hương này một tu sĩ ở cảnh giới thấp như ta cũng có thể luyện, thì đúng là rác rưởi mà. Thôi kệ đi. Các vị đừng nói nữa. Trước tiên thì vị này rút thanh thép trên đầu ra đã. Nếu không rút ra ngay, ông ấy sẽ mất mạng thật đấy. Ăn nói ngông cuồng. 3 vị thần y chúng tôi còn không dám rút. Sao ngươi lại nói rút là rút? Rút ra sẽ mất mạng ngay tại chỗ. Sẽ không đâu. Các vị nghe ta này. Trước tiên dùng tiên khí luyện kim châm phong bế thần đỉnh trái phải của ông ấy, giữ lại tam hồn. Sau đó phong bế khí hải của ông ấy, 3 huyệt phong chỉ bách hội, bảo vệ thất phách, có thể bảo vệ tính mạng ông ấy vô lo trong một khắc. Đó chính là thời cơ tốt nhất để rút thanh thép ra. Cái này, loại thủ đoạn này ta đã từng thấy trong y thư tiên đạo. Không phải tu vi Đại La Thánh cảnh không thể thi triển. Ngươi làm sao biết được? Ai đã dạy ngươi? Sư phụ của ngươi là ai? Ta là đồ đệ ở Ngọc. Không được. Sư phụ lợi hại như vậy, tu vi của ta lại thấp kém như thế, nói ra danh tính của ngươi chẳng phải làm người mất mặt sao? Ta là một đồ đệ của một môn phái trên núi. Môn phái chỉ có ta và sư phụ. Các vị chắc chắn chưa từng nghe nói đến. Chỉ là sư phụ chê tu vi của ta quá thấp nên đã đuổi ta ra khỏi sơn môn rồi. Không ngờ một kẻ bị môn phái bỏ rơi vậy mà lại biết loại công pháp thần tiên này. Cái gì mà công pháp thần tiên chứ? Sư phụ đã nói rồi, pháp này phàm là người tu tiên đều biết cả. Các vị chẳng phải là người tu tiên sao? Chắc chắn biết pháp này mà. Tại sao lại đứng nhìn mà không cứu, không thi triển pháp thuật cứu người chứ? Ngươi nói là họ đứng nhìn mà không cứu sao? Ăn nói bậy bạ. Công pháp này có thể cứu người là thật, nhưng chỉ có tu vi Đại La Thánh cảnh mới có thể thi triển. Tu vi của chúng tôi đều là cảnh giới kim đan hạ đẳng, không thể thi triển pháp này. Sư phụ nói kim đan còn ở trên cảnh giới thấp như ta rất nhiều. Nếu nói cảnh giới kim đan đều là hạ đẳng, vậy cảnh giới thấp như ta đây chẳng phải là hạ đẳng của hạ đẳng sao? Ta thấy là các vị không muốn cứu thôi. Ta đây tu vi còn xa mới đạt đến cảnh giới kim đan mà vẫn có thể thi triển. Sao vậy? Chẳng lẽ loại công pháp này người có tu vi cao lại không thi triển được, mà ngược lại là người có tu vi thấp như ta mới có thể thi triển sao? Ý ngươi là ngươi có thể cứu cha ta sao? Chỉ cần ngươi thật sự có thể cứu cha ta, ngươi muốn gì? Những gì ta có thể làm được ta đều có thể đồng ý với ngươi. Không cần đâu. Chẳng phải chỉ là rút một thanh thép thôi sao? Chuyện nhỏ ấy mà. Ta sẽ rút nó ra cho ông ấy ngay bây giờ. Không được rút. Thanh thép vừa rút ra thì Trương gia chủ chắc chắn sẽ mất mạng. Trương gia chủ, đại tiểu thư, không thể để hắn rút ra. Rút hay không rút, các người nói không tính. Lão già, ông nói đi. Thanh thép này ta rút hay không rút? Rõ ràng là lần đầu gặp mặt, nhưng sao ta lại cảm thấy
Rất quen thuộc, rất thân thiết. Với tiểu tử này, một cảm giác khó tả rằng là có thể tin tưởng được. Tiểu tiên sư, ta nghe lời ngươi. Rút. Được. Khoan đã. Nếu có chuyện gì, Trương gia ta tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi. Tình Tuyết, con nói nặng lời như vậy. Nếu không rút, chỉ có đường đầu thai. Nếu rút ra, vẫn còn một chút cơ hội. Cứ thử một lần xem sao. Nếu cha bỏ mạng, đó là kiếp nạn cha phải chịu. Không liên quan đến tiểu tiên sư. Tiểu tiên sư. Rút. Hỏng rồi. Long Tiên An hồn hương sắp cháy hết rồi. Khí số của Trương gia chủ sắp cạn rồi. Không kịp nữa rồi. Cha sao rồi? Không gây tê, không khử trùng, rút thẳng ra. Ta thấy tiểu tử này không có ý tốt. Rõ ràng là muốn giày vò Trương gia chủ đến mất mạng. Xem ra các người thật sự không hiểu phương pháp cứu chữa. Thanh thép này rộng 1 ngón tay, đâm sâu 3 tấc vào não. Mỗi khi rút ra 1 tấc, đều phải phối hợp trấn hồn quyết để trấn áp tam hồn. Lúc mới bắt đầu rút, quả thật đau đớn khó chịu. Nhưng chỉ cần đốt thêm vài nén Long Diên An thần hương, hiệu quả sánh ngang với ma phí tán thì sẽ không đau nhiều như vậy nữa. Cái gì? Đốt thêm vài nén sao? Nói thì dễ dàng. Long Tiên An hồn hương này, các môn phái khắp nơi cộng lại cũng không gom đủ 100 nén. Y tiên tiền bối, xin người hãy lấy thêm vài nén nữa đi. Ta nguyện dùng tất cả tài sản của gia tộc, thậm chí là tiên duyên để đổi lấy. Tiên duyên này tất nhiên quý giá. Nhưng Long Tiên An hồn hương này, khi ta ra ngoài chỉ mang theo 1 nén. Thật ra 3 nén hương ta đều mang theo bên mình. Đây là bảo vật vô giá, là lễ vật cầu xin gia nhập Hóa Vũ Tiên môn. Có thể lãng phí vào một người chắc chắn sẽ mất mạng sao? Ông cũng quá keo kiệt rồi. 1 nén hương ông cũng không nỡ, uổng cho ông còn là người tu tiên. Đốt lên. Giả đấy. Trên đời này không thể có nhiều Long Tiên An hồn hương như vậy. Đúng vậy, ta đã nói từ sớm rồi. Hương này ta có mấy trăm nén lận. Nếu các người muốn, hôm khác theo ta về Sơn môn, ta sẽ cho các người hết. Đạo tâm của lão phu sắp tan vỡ rồi. Chẳng lẽ ta tu luyện thành một tiên giả sao? Long Tiên An hồn hương này thật sự là hàng ven đường sao? Không thể nào. Hắn chắc chắn là lừa người. Đây đều là thuật che mắt. Trừ phi hắn là lão cổ đồng của tiên môn, đến đây để du ngoạn nhân gian. Trời có 3 kỳ: mặt trời, mặt trăng và các vì sao. Thông thiên thấu địa, hồn bất kinh. Hắn thật sự đã rút ra được 1 tấc. Trương gia chủ cũng không có dấu hiệu tắt thở. Không đau nữa rồi. Chẳng lẽ thật sự là Long Tiên An hồn hương? Còn nữa, thủ pháp và khẩu quyết của hắn đều là tu vi Đại La Thánh cảnh. Chẳng lẽ hắn thật sự là tiên nhân ẩn thế? Trên tay con trai ta cũng có một vết bớt như vậy. Chẳng lẽ nó chính là con trai ta, Tiểu Dịch? Không thể nào. Nó là người trong tiên môn. Cho dù Tiểu Dịch còn sống, cũng không thể nào vào được tiên môn. Chỉ dùng 20 năm là có thể tu thành tiên đạo đại năng như vậy sao? Kim Hữu Võ Thần, Khai Sinh Lộ, Si Mị Võng Lượng, Tẩu Bất Đình. Thiên môn địa hộ, thất hương tục mạnh. Ngay cả 3 vị thần y cũng bó tay chịu trói. Hắn lại thật sự làm được. Xin tiểu thần tiên nhận ta làm đồ đệ, truyền thụ tiên đạo y kinh. Các vị nhầm rồi. Ta chỉ là một kẻ bị sư phụ đuổi xuống núi, không phải thần tiên gì cả, cũng chưa từng xem qua tiên đạo y kinh nào. Người này hư thực khó lường, không thể nhìn thấu. Tốt nhất là sau khi về bẩm báo sư tổ, rồi tính toán tiếp. Tiểu thần tiên, là chúng tôi có mắt không thấy Thái Sơn. Ngài tiên đạo cao siêu, lại hào phóng ban hương. Không biết có thể ban cho ta một cây Long Tiên An hồn hương để bù đắp tổn thất hôm nay không? Thứ đồ rẻ tiền này hả? Ta có rất nhiều. Muốn bao nhiêu các vị cứ tự lấy.
Tiểu thần tiên xin dừng bước. Ơn cứu mạng của tiểu thần tiên, ta không biết lấy gì báo đáp. Ta xin được bái một lại. Hai vị mau đứng dậy. Ta thật sự không phải thần tiên. Công pháp cứu ông vừa rồi, sư phụ ta từng nói, bất kỳ người nào trong tiên môn đều có thể làm được. Nếu đã như vậy, xin hỏi tôn tính đại danh của tiểu thần tiên. Gia đình ta có một phần tiên duyên của Hóa Vũ Tiên môn. Ngày mùng 3 tháng 3, tức là trưa mai, họ sẽ tổ chức đại hội tiên duyên. Nếu ngươi không chê, có thể thử một lần. Nếu có thể vào tiên môn, cũng có thể sớm ngày tiến vào vô thượng tiên đạo. Ta tên Trương Dịch. Trương trong cung trường, dịch trong dễ dàng. Trương Dịch. Người cũng tên Trương Dịch. Trên tay nó cũng có dấu ấn. Chẳng lẽ nó thật sự là con trai đã mất của ta sao? Con trai ta là thần tiên. Tiểu thần tiên, thì ra người cũng tên Trương Dịch. Xin hỏi ngươi năm nay bao nhiêu tuổi? Đã nói rồi, ta không phải thần tiên, chỉ là một kẻ phế vật, không có tư chất mà thôi. Y thuật cũng chỉ biết một chút. Cứ gọi ta là Trương Dịch là được rồi. Tuổi cụ thể của ta cũng không biết. Từ nhỏ ta đã lớn lên trong núi. Theo sư phụ ta nói, thì chắc là tuổi này. Hóa ra đã tu hành 2.000 năm rồi. Xem ra cũng chỉ là trùng tên với đứa con trai thất lạc của tôi mà thôi. 20 mấy tuổi rồi. Sư phụ nói nhân quả của ta ở Tĩnh Châu phía đông nam. Ở đây chắc có thể tìm thấy cha mẹ của ta. Nếu tìm được, nhất định phải hỏi cho rõ tại sao năm đó lại bỏ rơi ta. Không giấu gì ngươi, lão phu cũng tu luyện tiên đạo, chỉ là tư chất thấp kém, chưa từng đạt được chút tiên đạo nào. Tổ sư của Hóa Vũ Tiên môn từng nói, con gái ta Tình Tuyết chính là thể chất thái âm, song tu với nó có thể thay đổi tiên tư. Cha có ý gì vậy? Cha muốn con gả cho hắn sao? Tiểu tiên sư có ơn cứu mạng, không có gì để báo đáp. Hơn nữa tiểu tiên sư năng lực siêu phàm, con gả cho hắn, con không muốn sao? Cha, con có thể chất thái âm. Tổ sư tiên đạo nói, con có tư chất kim tiên, sau này có thể đưa con vào tiên môn, có thể phi thăng tiên giới. Chỉ vì muốn tìm tiểu dịch, con mới từ chối. Sau này nếu tìm được tiểu dịch, dù là để báo đáp ơn dưỡng dục của cha, con cũng có thể đưa tiểu dịch vào tiên môn. Nhưng hắn chỉ là một đệ tử, bị tiên môn bỏ rơi. Con tìm 10 mấy năm rồi mà vẫn không tìm thấy. Cơ hội mong manh quá. Có lẽ tiểu dịch đã sớm không còn trên đời nữa rồi. Tiểu tiên sư có ơn cứu mạng, sao có thể không báo đáp chứ? Không cần, ta cứu người không phải vì ép người khác đền ơn. Sư phụ dạy ta phải hành thiện tích đức, như vậy sẽ giúp đột phá xiềng xích tư chất. Lão tiên sinh, ngài đã nguyện ý ban cho ta một phần tiên duyên, ta đã rất cảm kích rồi. Còn về chuyện hôn sự thì thôi vậy. Hóa Vũ Tiên môn theo đuổi tư chất tu tiên. Nếu Trương tiên sư, tư chất của ngươi không thể đạt được yêu cầu thu nhận đệ tử của họ, thì ngươi phải làm sao đây? Vậy thì chỉ có thể chứng minh rằng ta thật sự là một kẻ phế vật, không có tư chất tu tiên, chỉ có thể là một phàm nhân sinh lão bệnh tử. Cha, 3 năm thời gian, còn nhất định sẽ tìm được tiểu dịch. Còn về ân tình hôm nay, Trương tiên sư có thể tu hành đến tận bây giờ, nhất định là có tư chất. Đợi con tìm được đệ đệ, con sẽ gả cho Trương tiên sư. Đến lúc đó, giúp hắn trở lại tiên môn. Tiên trung cửu hưởng, đại hội tiên duyên của Hóa Vũ Tiên môn sắp khai mạc rồi. Bái kiến tiên nhân. Trương tiên sư, sao ngươi không quỳ? 3 vị này chính là trưởng giáo chân nhân của Hóa Vũ Tiên môn, đến chủ trì đại hội hôm nay. Ngươi tuyệt đối đừng chọc giận họ. Không quỳ 3 vị chân nhân chính là bất kính với tiên môn, bất kính với tiên đạo. Ngươi còn muốn vào Hóa Vũ Tiên môn nữa không? Người trước mặt đã đến tham gia đại hội tiên duyên, chuẩn bị bái sư nhập tiên môn, vì sao không quỳ? Nếu ta quỳ thì phải quỳ trước tiên nhân thật sự. Mà các người tu vi không cao, không tính là tiên nhân, không đáng để ta quỳ. Đúng là một tiểu tiên sư ngông cuồng.
Ta và hai vị sư huynh cai quản tiên môn ngàn năm, có thể nhập môn bàn đạo, xuống địa phủ truy hồn. Ngươi dám nói chúng tôi tu vi không cao, không tính là tiên nhân. Trương tiên sư, xin đừng nói cản ở đây, mau xin lỗi ba vị tiên nhân đi. Kẻ bất kính với tiên nhân không có tư cách tham gia đại hội tiên duyên. Xin ba vị tiên nhân hạ lệnh đuổi người này ra ngoài. Ta cũng không nói sai, tại sao lại muốn đuổi ta ra ngoài chứ? Họ thật sự không phải tiên nhân. Sư phụ ta từng nói, tiên nhân thật sự tu vi cao thâm khó lường, căn bản không thể nhìn thấu cảnh giới. Sư phụ ta chính là tiên nhân đó. Ta không thể nhìn thấu cảnh giới của ông ấy. Ta thấy tiểu tiên sư quả thật có chút tu vi, cảnh giới luyện khí tầng 8. Ngươi là môn phái nào? Với cảnh giới luyện khí lại có thể nhìn ra tu vi cảnh giới thần tiên. Sư phụ của ngươi rốt cuộc là thần thánh phương nào? Ta. Sư phụ nói ta tư chất thấp kém, khả năng tu tiên kém cỏi, đuổi ta ra khỏi sơn môn rồi, không còn mặt mũi nhắc đến danh hiệu sư phụ nữa. Không chịu tiết lộ. Được. Ngươi nói chúng tôi tu vi không cao, vậy ngươi hãy nói rõ xem, chúng tôi rốt cuộc là cảnh giới gì? Sư phụ nói, trên đỉnh đầu 3 đóa kim liên là cảnh giới luyện khí, 2 đóa kim liên là cảnh giới trúc cơ, 1 đóa kim liên là cảnh giới kim đan, chỉ có 1 nụ sen là cảnh giới lục địa thần tiên. Giống như sư phụ, trên đầu chỉ có 1 nụ kim liên mới là thần tiên. Phàm nhân tu luyện đến lục địa thần tiên đã là cực hạn. Cảnh giới luyện khí luyện 3 đóa kim liên, cảnh giới trúc cơ luyện 2 đóa kim liên, cảnh giới kim đan luyện 1 đóa kim liên. Đợi kim liên khép lại trở về nụ, chính là lục địa thần tiên. Thuật che mắt của ta sắp không giấu được nữa rồi. Nó đã nở 9 đóa sen, nhập cảnh giới thiên đạo cảnh. Phải mau chóng bảo nó xuống núi, không thể để nó biết người sư phụ này đã không còn gì có thể dạy nó nữa. Cảnh giới của 3 người các ngươi chỉ là cảnh giới luyện khí, cách lục địa thần tiên còn xa lắm. Đúng là ếch ngồi đáy giếng, nói bậy nói bạ. Đường đường, ta là một lục địa thần tiên, lại bị ngươi nói thành một tu sĩ cảnh giới luyện khí nhỏ bé. Thật là nực cười hết sức. Nực cười hết sức. Theo ta thấy, sư phụ ngươi cũng như ngươi, ếch ngồi đáy giếng, không biết trời cao đất rộng. Nếu ngươi không chịu quỳ thì thôi vậy. Dù sao thì một kẻ ngu xuẩn như ngươi chắc chắn cũng không chịu nổi khảo nghiệm, không thể vào tiên môn. So đo với ngươi, ngược lại còn khiến chúng tôi mất đi thân phận. Giờ ngọ, giờ lành đã tới. Xin mời thánh khí của tiên môn Hỗn Độn Thần Châu. Xin kính mời thánh khí của tiên môn Hỗn Độn Thần Châu. Đây chính là thánh khí của Hóa Vũ Tiên môn, có thể kiểm tra linh căn, đo tư chất, phân biệt thiện ác. Hỗn Độn Thần Châu sao? Năm đó ta đã quỳ mấy lần cầu xin muốn vào tiên môn, chính là thần châu này. Đo được tư chất của ta không đủ, đến nay vẫn vô duyên với tiên đạo. Hồng Mông sơ thủy, thiên địa sơ khai, sinh ra Hỗn Độn Thần Châu này, tác dụng vạn ngàn. Một trong số đó là có thể đo tư chất tu luyện.
phàm người tu tiên dùng tay chạm vào thần châu, thần châu sẽ hiển thị tư chất tu luyện của người đó. Phàm nhân tu luyện chia làm 9 cảnh giới: luyện khí trúc cơ kim đan, lục địa thần tiên, thiên tiên, thần tiên, kim tiên, đại la thánh cảnh, thiên đạo. Chạm vào thần châu, kim liên sẽ hiện ra. Số lượng kim liên hiện ra đại diện cho tư chất tu luyện có thể đạt tới. Dưới kim liên đều là sâu kiến, chỉ khi hiện một đóa kim liên mới có khả năng tu luyện lục địa thần tiên. Nếu kim liên không hiện ra thì chứng tỏ rằng cả đời này cũng không thể thành tiên. Sư phụ nói một đóa kim liên đã là giới hạn lớn nhất của phàm nhân tu tiên, như vậy mới có thể tu luyện đến cảnh giới lục địa thần tiên. Vậy thì như ta, tu vi hạng chót, đầu sinh 9 đóa kim liên, thì không phải kiếp này không có cơ hội nữa sao? Một đóa kim liên, cảnh giới lục địa thần tiên. 2 đóa kim liên, cảnh giới thiên tiên. 3 đóa kim liên, cảnh giới kim tiên. Nếu có 6 đóa kim liên thì là cảnh giới đại la thánh cảnh. Tuy nhiên, loại tư chất này cực kỳ hiếm, có thể nói là vạn người có một. Nếu hiện 9 đóa kim liên, có thể đạt đến cảnh giới thiên đạo. Cảnh giới này, từ khi khai thiên lập địa đến nay, chỉ có một người là đạo tổ đạt được. Đương nhiên, ngay cả khi một đóa kim liên cũng chưa xuất hiện, chỉ hiện ra nụ đóa kim liên, cũng đại diện cho việc có tư chất tu luyện, có thể làm đệ tử ngoại môn. Nếu một nụ đóa kim liên cũng không hiện thì chỉ có thể làm tạp dịch quét dọn bên ngoài tiên môn. Phàm là người có thể xuất hiện một đóa kim liên, có tư cách tu luyện lục địa thần tiên, đều có thể nhận được sự ban phúc của tiên môn lão tổ, tẩy tủy phạt cốt, nâng cao cảnh giới. 9 đóa kim liên là tư chất thiên đạo sao? Nhưng sư phụ rõ ràng đã nói với ta là 9 đóa kim liên là cảnh giới tu vi thấp kém nhất mà. Chẳng lẽ sư phụ đã nói sai rồi sao? Kiểm tra tư chất tiên đạo lập tức bắt đầu. Những ai muốn vào Hóa Vũ Tiên môn đều có thể tiến lên. Mặc dù cha đã định chuyện hôn sự giữa hai chúng ta, nhưng ta vẫn phải nói với ngươi. Tuy ta không mong ngươi có thể đạt đến tư chất kim liên cấp 1, nhưng ít nhất ngươi cũng phải đạt được cấp bậc đệ tử ngoại môn. Ta không muốn, cũng sẽ không gả cho một tạp dịch. Cái này, một đóa kim liên miễn cưỡng nhập tiên. Vậy ta còn có nên kiểm tra không đây? 20 năm tu vi viễn vông của ta sẽ không thật sự trở thành tạp dịch quét dọn cho tiên môn chứ? Nhìn cái bộ dạng chột dạ của ngươi kia, ngươi không dám, vậy thì để ta. Ta không cầu người đàn ông của ta mạnh hơn ta, nhưng nhất định không thể kém hơn ta. Con gái ta chính là thể chất thái âm, không thể là một đóa kim liên đơn giản như vậy đâu. Theo quy tắc của Hóa Vũ Tiên môn, 3 đóa kim liên đã có tư chất kim tiên. Loại phế vật tu luyện như ta, một đóa kim liên cũng không hiện ra được, làm sao có thể mạnh hơn cô ấy chứ? Định mệnh đã an bài rằng ta và Trương gia không có duyên, không thể thành chuyện hôn sự này rồi. Ba đóa kim liên có tư chất tu thành kim tiên đã vô cùng hiếm thấy. Không hổ là thể chất thái âm, bẩm sinh đã có tư chất tu tiên. Chỉ cần ra tay một chút đã là giới hạn mà vô số người cố gắng cả đời mới đạt được.
Ta đã nói rồi mà. Ta tu vi hạng chót, tư chất tu tiên thấp kém. Ngay cả một đóa kim liên cũng không hiện ra được. Sớm đã đoán được sẽ không có kim liên hiện ra. Nhưng không ngờ Thần Châu lại không có phản ứng gì. and narrated by Ngươi đúng là không có chút tư chất tu tiên nào. Trước bậc thềm tiên môn của ta, ngươi còn không có tư cách quét dọn. Trương gia chủ, Hóa Vũ tiên môn của ta ban tiên duyên cho Trương gia ngươi, dùng trên người hắn coi như là lãng phí vô ích rồi. Trương tiên sư, xem ra lão hổ đã nhìn lầm rồi. Ngài quả thực là không có duyên với tiên đạo. Vốn dĩ tưởng ngươi có thể ở lại quét dọn, không ngờ đến cả công việc thấp kém này cũng không đến lượt ngươi. May mà ta có mắt nhìn người, nên mới không lãng phí một chút thời gian nào trên loại người như ngươi. Đó là do tôi hoa mắt nhìn nhầm sao? Đó là một đóa kim liên. Một đóa kim liên. Tu vi hạng chót như tôi cũng có thể đo ra một đóa kim liên, có tư chất địa tiên. Nhưng tại sao nhiều năm như vậy sư phụ lại không nhìn ra chứ? Một đóa kim liên, người không có chút tư chất tu tiên nào như hắn lại có thể đo ra một đóa kim liên. Chẳng lẽ là tiên sư ẩn thân sao? Tốt lắm, chỉ dựa vào một đóa kim liên cũng xem như là có tư chất địa tiên rồi. Với Tỉnh Tuyết nhà chúng ta cũng xem như xứng đôi rồi. Chẳng qua chỉ là một đóa kim liên, ta và Giang Thiếu đều là 3 đóa kim liên. Hắn và ta vẫn là sự khác biệt giữa địa tiên và kim tiên. Nghe rõ chưa? Kim tiên và địa tiên nghe thì có vẻ chỉ khác nhau một chữ, nhưng trong giới tu tiên khoảng cách lại là vạn năm. Dù có thêm vạn năm nữa, ngươi cũng không tu luyện đến cảnh giới kim tiên. Khoan đã, không phải một đóa kim liên, là 2 đóa kim liên. Không thể nào. Một đóa kim liên lục địa thần tiên đã là cảnh giới tu tiên cao nhất của phàm nhân như hắn rồi. Làm sao có thể 2 đóa kim liên? Bạch Thạch tiên nhân, ngài nhìn nhầm rồi. Làm gì có 2 đóa kim liên nào chứ? Ta có thể có tư chất lục địa thần tiên đã rất mãn nguyện rồi. Không, là 2 đóa kim liên. Thần Châu đã có hiện tượng nuốt nhà kim liên rồi. Hai đóa kim liên. Trương tiên sư, khoảng cách giữa ngươi và Tình Tuyết nhà chúng ta đã từ vạn dặm xa xôi biến thành gang tấc rồi. Chẳng phải chỉ là 2 đóa kim liên sao? Thiếu đình nhà ta lại là 3 đóa kim liên. Giữa bọn họ là khoảng cách giữa thiên tiên và kim tiên. Ta không mơ chứ? Trong chốc lát từ địa tiên thăng cấp thiên tiên. Tư chất như vậy thật sự là do ta đo ra sao? Không phải thiên tiên, là kim tiên. Thật sự là 3 đóa. Tư chất thiên tiên, 3 đóa kim liên. Tư chất kim tiên. Một người thường lại có thể cùng thể chất Thái Âm, thể chất Cửu Dương có tư chất ngang bằng nhau, trong cùng một ngày hôm nay có thể đo ra 3 vị có tư chất kim tiên. Chuyện này đối với Hóa Vũ tiên môn là một chuyện lạ chưa từng có. Điều kỳ lạ hơn là hắn là người không có thể chất tu luyện bẩm sinh, lại có thể sánh ngang với thể chất Cửu Dương và Thái Âm. Đúng là kỳ tài tu tiên. Ta là thể chất Cửu Dương, vạn dặm vô nhất, lại cùng với loại người như hắn, người bị tiên môn trục xuất khỏi tiên môn, có tư chất ngang bằng nhau. Đúng là nỗi nhục của Giang gia ta. Tình Tuyết, con thấy chưa? Trương tiên sư cũng giống con, cũng có tư chất kim tiên. 2 người mới là người xứng đôi nhất. Thật sự xứng đôi sao? Tuy đều có tư chất kim tiên, nhưng con là thể chất Thái Âm, hắn chỉ là người thường. Hiển nhiên thấy rõ ai tôn ai ti. Trừ phi hắn có thể đo được 4 đóa kim liên, thăng thêm một cảnh giới, mới miễn cưỡng ngang hàng với con. Đó mới gọi là xứng đôi. Thần Châu lại có hiện tượng nuốt nhà. Chẳng lẽ hôm nay sẽ xuất hiện một người vượt qua 3 đóa kim liên,
Mau nhìn. Lại một đóa. 4 đóa kim liên. The film was Trông có vẻ bình thường. translated and narrated by Sao lại là 4 đóa kim liên? Hắn làm thế nào mà được vậy? Rốt cuộc hắn là ai? Năm đó, lão tổ tu luyện 3 vạn năm, lại nghe lão quân luận đạo, mới đột phá xiềng xích, thăng lên 4 đóa kim liên. Tiểu tiên sư này, xem tuổi tác chưa quá 20, lại đã đạt đến tư chất mà lão tổ tu luyện 3 vạn năm mới đạt được. Trong đó sẽ không có giả dối chứ? Sư phụ luôn nói ta ngu độn thấp kém, gỗ mục không thể khắc, ngay cả cảnh giới luyện khí cơ bản cũng không thể đột phá. Sao đến đây lại trở thành kỳ tài tu tiên, đạt đến tư chất trên kim tiên? Hỗn độn thần châu này sẽ không phải là mất linh rồi chứ? Tình Tuyết, như con đã nói, Trương tiên sư bây giờ đã là 4 đóa kim liên rồi, bây giờ hẳn là xứng đôi với con rồi chứ? 4 đóa kim liên thì sao chứ? Ta và Tình Tuyết song tu, có thể đạt đến 6 đóa kim liên. Hai chúng tôi kết hợp, có thể đạt tư chất đại la thánh cảnh. Hắn chỉ có 4 đóa kim liên nhỏ nhoi, có thể so sánh được sao? Đây gọi là xứng đôi sao? Nếu hắn thật sự muốn so tài cao thấp với Thiếu Đình, vậy hãy đo được 6 đóa kim liên đi, để chúng tôi xem thử nào. 6 đóa kim liên, đại la thánh cảnh. Ngay cả mấy vị tiên nhân tu luyện nghìn năm cũng khó mà đạt tới độ cao đó. Ta làm sao có thể làm được? Biết tự bản thân không bằng người ta là tốt. Chuyện hôn sự giữa ngươi và ta, sớm bỏ ý định này đi. Không, không chỉ là 4 đóa kim liên. Linh quang của thần châu chưa tan, dường như có hiện tượng nuốt nhà kim liên nữa. Không thể nào. 4 đóa kim liên đã vượt qua kim tiên rồi. Nếu lại nhả kim liên nữa, chẳng phải là sắp đạt tới đại la thánh cảnh sao? Đây là phàm nhân tu tiên, tuyệt đối không thể đạt tới độ cao đó. Thật sự là 6 đóa kim liên, tư chất đại la thánh cảnh. Ta và Giang Thiếu song tu, mới miễn cưỡng đo được 6 đóa kim liên. Một mình hắn làm sao làm được vậy? Chẳng lẽ hắn nói trên đầu có 9 đóa kim liên, không phải là nói suông? Thiên tài tu tiên như thế này quả là yêu nghiệt mà. Chúng ta tu hành mấy nghìn năm mới đạt đến cảnh giới lục địa thần tiên. Hắn tuổi còn nhỏ mà lại. Sáu đóa kim liên, đại la thánh cảnh, lại có người tư chất tu tiên ngang hàng với ta. Thật không ngờ Trương tiên sư lại có tư chất đại la thánh cảnh. Xin nhận lão hủ một lạy. Trương gia chủ, ngài mau đứng dậy, ta không dám nhận. 6 đóa kim liên này chắc chắn không liên quan đến ta. Theo ta thấy, 8 phần là thần châu bị hỏng. Đo sai rồi, nói càn. Hỗn độn thần châu bắt đầu từ thuở hỗn độn sơ khai, là thánh khí thượng cổ. Đo tư chất, bảo vệ tiên đạo, vạn năm qua chưa từng xuất hiện một chút sai sót nào. Ngươi dám nói thần châu sai sót? Đây là bất kính với thánh khí, bất kính với tiên môn của ta, bất kính với tiên đạo. Quỳ xuống, tạ tội. Thánh khí cao quý, sao có thể dung thứ cho ngươi vu khống? Quỳ xuống tạ tội. Nếu không hôm nay, ta sẽ khiến ngươi thân thể tàn phế. Nghe lời tiên nhân nói chưa? Quỳ xuống, tạ tội với thánh khí, tạ tội với tiên đạo. Đo ra 6 đóa kim liên cũng không phải là vốn liếng để ngươi coi thường thánh khí. Quỳ xuống tạ tội. Trương tiên sư, trong lời ngài vừa nói, quả thật có sự bất kính. Ta cũng không giúp được ngài. Ngài cứ quỳ xuống đi. Ta đâu có nói sai, tại sao phải quỳ chứ? Căn cơ tiên đạo của ta là không có, sư phụ đã sớm kiểm chứng rồi. Bây giờ thần châu đo ra 6 đóa kim liên, vậy không phải là hỏng thì là gì chứ? Nhìn dáng vẻ của hắn, không giống như cố ý che giấu tư chất tu vi. Lẽ nào thần châu thật sự đã xảy ra lỗi rồi? Ta càng tin rằng là thần châu bị lỗi, chứ không muốn tin rằng ngươi thật sự là 6 đóa kim liên. Đè đầu cưỡi cổ ta, muốn kiểm chứng lời hắn nói là thật hay giả. Bây giờ chỉ có một cách, để thần châu kiểm tra lại một lần nữa. Nếu lại đo ra là 6 đóa kim liên, thì chúng tôi đều tâm phục khẩu phục. Lời ta đã nói cũng sẽ nói được làm được. Đúng vậy, cứ làm như vậy đi. Trương tiên sư, kiểm tra lại tư chất tiên đạo. Sư phụ thần thông quảng đại,
tuệ nhãn như đuốc. Ngài ấy nhất định sẽ không lừa ta. Nhất định là thần châu bị hỏng rồi. Được, đo thì đo. Thiên châu dị động, trời đất biến sắc. Lẽ nào hôm nay sẽ xuất hiện một vị kỳ tài tu tiên có tư chất thiên đạo sao? Cái gì? Tư chất thiên đạo? Kỳ tài tu tiên? Từ thuở khai thiên lập địa đến nay, cũng chỉ có một mình đạo tổ mới đạt được tư chất thiên đạo thôi. Nếu thật sự có người đạt đến tư chất thiên đạo, ngang hàng với đạo tổ, người này chắc chắn sẽ làm chấn động toàn bộ tiên giới. Trước xuất hiện 3 đóa kim liên, rồi lại xuất hiện 6 đóa kim liên, mỗi lần đều khiến người ta không ngờ tới người khiến thần châu dị động. Không lẽ thật sự là hắn sao? Không thể nào, hắn vừa không có thể chất tu tiên, lại là kẻ bị ruồng bỏ, làm sao có thể xuất hiện tư chất thiên đạo chứ? Là ta nghĩ nhiều rồi. Chắc chắn là ta nghĩ nhiều rồi. Nhìn cái bộ dạng không có sở trường gì của hắn, ta tuyệt đối không tin hắn có thể có tư chất thiên đạo. Nhìn kìa, thần châu sắp dị động. Cái này, còn nữa hả? Chín đóa kim liên, tư chất thiên đạo. Không ngờ nhân gian còn có một vị có tư chất tu tiên ngang bằng với đạo tổ, ngang hàng với tư chất của ta, đã có thể làm chấn động một nửa tiên giới, lại có thể ngang hàng với đạo tổ. Điều này chẳng phải khiến toàn bộ tam giới đều chấn động sao? Tư chất thiên đạo này đủ để xưng là đạo tổ thứ hai. Nếu danh hiệu đạo tổ thứ hai xuất phát từ Hóa Vũ Tiên môn của ta, kể từ đó về sau, Hóa Vũ Tiên môn của ta sẽ là tiên môn lớn nhất tam giới. Đây là vinh dự tối cao. Tiểu đạo ở đây cung nghênh Trương tiên sư nhập môn Hóa Vũ Tiên môn của ta. Trương tiên sư có tư chất thiên đạo, muốn nhập tiên môn đáng lẽ phải nhận lễ ngũ thể đầu địa của chúng tôi. Tiểu đạo Tử Dương cung nghênh Trương tiên sư nhập Hóa Vũ Tiên môn của ta. Cung nghênh Trương tiên sư nhập Hóa Vũ Tiên môn của ta. 3 vị tiên nhân quỳ xuống nghênh đón. Trương tiên sư là một vị tiên nhân có tư chất thiên đạo. Tình Tuyết mau quỳ xuống, chúng ta cầu xin tiên sư tha thứ. Thật sự không cần. Trương gia chủ, trong chuyện này chắc chắn có hiểu lầm gì đó. Trương tiên sư, ngài đừng khiêm tốn nữa. 9 đóa kim liên làm chứng, 3 vị tiên nhân quỳ xuống nghênh đón. Chuyện này làm gì có hiểu lầm gì chứ? 3 vị tiên nhân, các vị mau đứng dậy đi. Các vị quỳ như vậy, ta căn bản không dám nhận. Cái quỳ này, ngài đâu chỉ dám nhận. Có thể quỳ lại thiên đạo tiên nhân là vinh dự lớn lao của chúng tôi. Chỉ cần ngài gật đầu nhập Hóa Vũ Tiên môn của chúng tôi, toàn bộ tiên môn chắc chắn sẽ lấy ngài làm tôn chủ. Ngài nhập tiên môn, chúng tôi nguyện bái ngài làm sư phụ. Vị trí trưởng giáo chân nhân của tiên môn cũng nhường cho ngài. Thằng nhóc này rốt cuộc có la lịch gì? Lại là tư chất thiên đạo. Toàn bộ Hóa Vũ Tiên môn đều phủ phục dưới chân hắn. Ta có thể gia nhập tiên môn của các vị. Thật sao? Nhưng mà chỉ cần tiên sư ngài nguyện nhập Hóa Vũ Tiên môn của chúng tôi, ngài đưa ra điều kiện gì cũng được, chúng tôi đều đồng ý. Các vị hãy nghe ta nói hết đã. Ta muốn nói là 9 đóa kim liên này không liên quan gì đến ta. Vừa nãy ta đã nói rồi, thần châu mất linh, không thể đo chính xác được đâu. Thần châu này nuốt nhà kim liên có trật tự, giữa trời đất cũng không có tai họa lớn nào đột ngột nổi lên. Đây chính là sự xác minh ngài có tư chất thiên đạo. Ta vẫn không tin. Hắn rõ ràng là đến tiên môn để cầu lấy công pháp tu tiên, chỉ là một tiểu tiên sư có thể sở hữu thể chất thiên đạo được sao? Ta nghi ngờ hắn chắc chắn là đã sử dụng loại thuật che mắt nào đó, lừa gạt ta, lừa gạt các vị. Theo ta thấy, hắn căn bản ngay cả một đóa kim liên cũng không có. Đúng vậy, theo ta được biết, một số tiểu tiên môn chuyên nghiên cứu thuật che mắt, lưu lạc khắp các tiên môn lớn, lừa gạt lấy công pháp tu tiên.
Hỗn xược. Thuật che mắt có thể lừa được các ngươi, nhưng không lừa được thần châu. Không có pháp thuật nào có thể khiến thần châu sinh ra ảo ảnh. Các ngươi vẫn chưa nhìn ra sao? Trương tiên sư là kỳ tài tu tiên hạ phàm, đã nhìn thấu hết nỗi khổ nhân gian, đặc biệt đến nhân gian để trải nghiệm cuộc sống. Nếu còn dám nói lời bất kính với Trương tiên sư, lập tức đuổi xuống núi. Đời này sẽ không cho phép Giang gia các ngươi đặt chân nửa bước vào tiên môn. Ngay cả 3 vị tiên nhân cũng đã thừa nhận rồi. Chẳng lẽ thật sự là ta sai rồi sao? Hắn thật sự là một vị tiên sư ẩn thân, có thể mang lại cho Trương gia ta một vị tiên nhân phúc thọ vô biên. Tất cả mọi người đều nói ta có tư chất thiên đạo, nhưng sư phụ lại nói ta là một khúc gỗ mục. Rốt cuộc ta nên tin ai đây? Tuổi còn nhỏ, tư chất thiên đạo này lại có thể sánh vai với đạo tổ. Chẳng lẽ thiên hạ thật sự có kỳ tài tu tiên như vậy sao? Hãy để ta dùng tiên pháp ban phúc, thử xem tu vi của hắn rốt cuộc đang ở cảnh giới nào. Cái gì vậy? Vừa rồi hình như có thứ gì đó đã đi vào cơ thể ta rồi. Đây là lão tổ ban phúc, ban cho người tiên lực, nâng cao tu vi. Xem ra người có tư chất thiên đạo, đã được lão tổ công nhận rồi đó. Nếu Trương tiên sư có thể ở lại, lão tổ đích thân chỉ điểm, không đến 100 năm, cảnh giới tu vi nhất định sẽ ngang bằng với tư chất, cùng đạt tới thiên đạo. Ban cho ta tiên lực, nâng cao tu vi. Nhưng mà một chút cảm giác máu huyết sôi trào cũng không có chút nào cả. Một chỉ tiên lực này của ta có thể rời núi lấp biển. Người tu tiên nhận lấy, nhất định tu vi sẽ tăng cao. Ta cũng có thể cảm ứng được. Thế nhưng khi tiến vào cơ thể hắn, lại như đá chìm đáy biển, không gợn sóng. Hãy để ta lại ra một chỉ nữa, thử hắn một lần. Lại là lão tổ ban phúc. Chẳng lẽ lão tổ tiên môn keo kiệt, tiên pháp ban cho quá ít, ta vẫn không có cảm giác gì cả. Thật là kỳ lạ. Dù là tư chất thiên đạo, ta dùng một chỉ tiên lực cũng có thể thử ra tu vi bao nhiêu. Vì sao trên người hắn ta lại hoàn toàn không thể nhận ra? Ta ban xuống tiếp 5, 6, 7, 8, 9 chỉ. Ba vị tiên nhân, làm phiền các vị thông báo cho lão tổ của các vị một tiếng, đừng ban phúc nữa. Chút tiên lực này đối với ta mà nói thật sự không có tác dụng gì. Lão tổ chính là người sáng lập ra tiên môn, chí cao vô thượng. Lão tổ muốn ban phúc cho Trương tiên sư, chúng tôi cũng không ngăn cản được. Ta hao phí 1000 năm tiên lực, vậy mà không đo được tu vi của hắn. Nếu không phải tu vi của hắn quá thấp, không có phẩm cấp, thì đó là tiên lực của ta. Trước mặt hắn giống như kiến cảng lai cây. Nếu thật sự là như vậy, vậy thì tu vi của hắn chẳng phải là trên thiên đạo sao? Không thể nào. Ta đây tu hành 10 vạn năm cũng không thể đột phá lên thêm một tầng thiên đạo nào nữa. Một tiểu tiên sư như hắn, chỉ là có chút tư chất tu tiên, chắc chắn sẽ không vượt qua ta đây. Đột phá tư chất thiên đạo chứ? Hai vị sư huynh, hỗn độn thần châu, đây là làm sao vậy? Mấy nghìn năm qua, ta chưa từng thấy qua dị động như vậy. Thánh khí dị động, không phải họa thì là phúc. Mau, hợp sức ba người chúng ta, giữ vững thần châu, để tránh thần châu rơi xuống đất, thành ra đại họa đấy. Mau. Thần châu ẩn chứa vạn cổ chi lực, dựa vào sức lực ba người chúng ta, căn bản là không thể trấn áp được. Ta sắp không chịu nổi nữa rồi. Ta cũng sắp không chống đỡ nổi nữa rồi.
The film was translated and narrated by M Media. Đây là luồng sức mạnh gì vậy? Thế mà lại khiến hỗn độn thần châu cũng không chịu nổi. Đây là thần châu nổ tung, hóa thành 10 đóa kim liên. 10 đóa kim liên. Sư huynh là nói ngay cả hỗn độn thần châu cũng không thể chịu đựng được tư chất ở trên thiên đạo sao? Đúng vậy. Trương tiên sư, không phải là tư chất thiên đạo 9 đóa kim liên, mà là người đầu tiên trên tam giới có tư chất trên thiên đạo. Thần châu vỡ nát, hóa thành đóa kim liên thứ 10. Trên thiên đạo này lại mở ra một cảnh giới có được tư chất nghịch thiên như vậy, có thể có được nửa Giang Sơn tiên giới. Hắn tuyệt đối không thể bị người khác sử dụng, nhất định phải thuộc về ta. Tư chất trên thiên đạo, người đầu tiên trên tam giới, tư chất kim tiên của ta, trước mặt hắn không đáng một xu. Ta không tin, đến lão tổ cũng không thể đạt được cảnh giới này. Làm sao hắn có thể làm được điều đó? Kim liên này là giả. Hắn căn bản không phải là 10 đóa kim liên cái gì cả. Hắn dùng thuật che mắt. Ta sẽ vạch trần ngươi ngay bây giờ. Kim liên tự vệ, không thể đến gần. Ngay cả tư chất thiên đạo cũng không thể bá đạo đến mức này. Cảnh giới ở trên thiên đạo chắc chắn không nghi ngờ gì nữa. Cái này, cái tư chất trên thiên đạo này, ta ngay cả nghe cũng chưa từng nghe qua. Huống hồ, ngay cả lão tổ cũng không thể đột phá đến tư chất này. Một tân binh vừa mới bước vào tiên giới như ta, làm sao có thể làm được chứ? Chắc chắn là thần châu bị hỏng, đã xảy ra lỗi. Trương tiên sư, ngài đừng tự ti như vậy. Nếu ngài có tư chất thiên đạo tuyệt đỉnh, với tu vi 2.000 năm, có thể thắng 100 vạn năm. Tu vi 2.000 năm. Ai vậy? Ta sao? Không phải ngài nói ngài đã hơn 2.000 tuổi rồi sao? Vậy chẳng phải là tu vi 2.000 năm sao? Trương gia chủ, ngài hiểu lầm rồi. Ta là nói 20 tuổi, không phải 2.000 tuổi. Cái gì? 20 năm. Trương tiên sư, ngài nói ngài chỉ có 20 tuổi, chứ không phải 2.000 tuổi sao? Trương tiên sư chỉ có 20 tuổi. 20 tuổi, tư chất trên thiên đạo, thật không thể tin nổi. Quả là kỳ tài tu tiên. Tu vi 20 năm đã vượt xa tu vi 1.000 năm của chúng ta. Chúng ta còn mặt mũi nào tự xưng là tiên nhân nữa chứ? Các ngươi sẽ không nghĩ rằng ta 2.000 tuổi chứ? Làm sao có thể chứ? Các ngươi nhìn trên đầu ta xem, không có một sợi tóc bạc nào, không có một nếp nhăn nào. Làm sao có thể 2.000 tuổi được chứ? Cha, hắn cũng tên là Trương Dịch, hắn cũng 20 tuổi. Trên cánh tay hắn có vết bớt giống như của cha. Hắn sẽ không phải là Tiểu Dịch chứ? Đúng vậy, ta nhớ ra rồi. Năm đó, khi ta ôm Tiểu Dịch chạy trốn, cánh tay của chúng ta đã bị một con dao cùng lúc rạch qua. Nếu trên cánh tay nó có vết sẹo dao giống hệt của ta, vậy thì chắc chắn đó là Tiểu Dịch, không nghi ngờ gì nữa. Trương gia chủ, các người đang nói gì vậy? Tiểu Dịch gì? Vết sẹo dao gì? Vết bớt gì đó? Trương tiên sư, có thể cho ta xem cánh tay trái của ngài được không? Cánh tay trái của ta cũng không có gì bất thường. Có gì mà phải xem? Trương gia chủ, trên cánh tay ngài sao lại có một vết sẹo giống hệt của ta? Chuyện dài lắm, nhưng cũng chính là vết sẹo này khiến ta có thể xác định con chính là Tiểu Dịch mà ta đã đánh mất nhiều năm trước. Con trai, cuối cùng ta cũng tìm thấy con rồi. Tiểu Dịch, những năm qua ta và cha đã dùng mọi cách để hỏi thăm tung tích của đệ. Cuối cùng trời không phụ lòng người, đã tìm thấy đệ rồi.
Ta đã làm trẻ mồ côi 20 năm, nương tựa vào sư phụ. Hôm nay đột nhiên có cha, có nhà rồi. Đúng vậy. Con trai, sau 20 năm chúng ta lại đoàn tụ. Con không vui sao? Người nghĩ con nên vui sao? Con nên gọi người một tiếng cha sao? Người nghĩ nhiều rồi. Con không vui chút nào. Tiếng cha hôm nay con cũng không thể gọi ra. Con trai, 20 năm, tròn 20 năm chúng ta lại đoàn tụ. Con không nhận ta sao? Tại sao vậy? Con có cha, nhưng lại làm trẻ mồ côi 20 năm. Con luôn muốn một câu trả lời. Rốt cuộc con đã làm sai điều gì? Hay là sự ra đời của con chính là một sai lầm? Tại sao? Tại sao năm đó người lại nhẫn tâm bỏ rơi con? Tiểu Dịch, thảo nào hắn có tư chất nghịch thiên. Hắn chính là người năm đó mà lão tổ đã tiên đoán là kỳ tài tu tiên, là con trai độc nhất của Trương gia. Còn nhớ mẹ từng nói rằng khi hắn ra đời, trời đất rung chuyển, có tư chất nghịch thiên. Vừa mới sinh ra đã có tư chất nghịch thiên. Năm đó lão tổ không muốn thấy có người có thể vượt qua cảnh giới tu vi của ông ta. Nhưng mà tiên nhân lại không được can thiệp vào chuyện phàm trần. Thế là bí mật ủy thác cho Giang gia. Sai tử sĩ lấy mạng hắn ngay trong tã lót. Đúng vậy. Tưởng rằng hắn đã mất mạng từ lâu, không ngờ mạng hắn lớn thật. Nhưng cũng không sao, vì hắn không mất mạng, và cũng đã đo được tư chất nghịch thiên của hắn, chứng minh thân phận của hắn. Lão tổ sẽ không khoanh tay đứng nhìn để hắn bước ra khỏi đại hội tên duyên này. Tiểu Dịch, nguyên do trong chuyện này nhất thời khó nói rõ. Chúng ta về nhà đi, ta sẽ từ từ giải thích cho con. Đệ hiểu lầm cha rồi. Năm đó có người muốn lấy mạng đệ, cha vì muốn bảo vệ đệ đã bị chém hơn 10 nhát dao, máu gần như chảy cạn, ngất lịm đi, mới làm lạc mất đệ. Cái gì? Bị chém hơn 10 nhát dao sao? Đúng vậy. Nếu đệ không tin thì tự mình xem đi. Vết sẹo bây giờ vẫn còn ở trên người cha. Đúng vậy. Nếu không phải năm đó ta bị trọng thương, bất tỉnh nhân sự, ta sẽ không làm mất con đâu. The film was translated and narrated by M Media. Cha, con xin lỗi. Năm đó con còn tưởng rằng cha cố ý bỏ rơi con. Sư phụ đã dạy con tìm được người thân phải kính trọng và yêu thương họ, thì con đã vứt hết ra sau đầu. Con thật sự không phải là người. Tiểu Dịch, con đang làm gì vậy? Là cha sai rồi. Đây là tiên môn, chúng ta không tiện nói chuyện. Chúng ta về thôi. Về nhà. Mặc kệ cái tiên môn đó, con không vào nữa. Thần châu nổ tung, đại họa của tiên môn. Chưa điều tra rõ căn nguyên đại họa, không ai được phép rời đi. Cung nghênh lão tổ. Là ai đã phá hủy thánh khí vạn năm của Hóa Vũ Tiên môn ta, Hỗn Độn Thần Châu? Lão tổ, là hắn. Chính là hắn đã hủy hoại thánh khí của tiên môn. Bẩm lão tổ, là vị Trương tiên sư này. Ông ta chính là lão tổ của tiên môn. Vừa lên đã hưng sư vấn tội, không lẽ thật sự là đến gây rắc rối cho mình sao? Cơm có thể ăn bừa, nhưng lời không thể nói bừa đâu. Thần châu đó rõ ràng là tự vỡ. Các ngươi không thể đổ lỗi cho con trai ta. Thảo nào tư chất lại nghịch thiên đến vậy. Thì ra là hắn. Thổi nhỏ tai qua nạn khỏi. Đây chính là ý trời.
sống đến bây giờ. Vừa đúng lúc, tư chất nghịch thiên của hắn có thể dùng cho ta. Dùng tư chất của hắn, tu vi của ta nhất định có thể trực tiếp đạt đến cảnh giới thiên đạo. Lão già nhà ngươi đừng biện hộ cho hắn nữa. Mọi người đều đã thấy thần châu nổ tung, hóa thành đóa kim liên thứ 10, rơi ngay vào tay hắn. Là các ngươi muốn ta đo mà. Đo ra 10 đóa kim liên, thần châu nổ tung, còn nói ta có tư chất trên thiên đạo. Ta đã nói rồi mà, chuyện này không thể nào. Chắc chắn là thần châu đã xảy ra sai sót, nổ tung biến mất. Chuyện này cũng không liên quan gì đến ta cả. Trương tiên sư, hỗn độn thần châu này rõ ràng là vì không chịu nổi tư chất nghịch thiên của ngài mới nổ tung tự hủy. Chúng tôi đã canh giữ thần châu đã 1000 năm rồi. Điểm này ngài không thể không thừa nhận đâu. Được, nếu các ngươi đều nói thần châu vì ta mà hủy, vậy ta cũng không còn gì để nói. Vậy các ngươi muốn thế nào? Thế nào? Dựa theo thần châu, bồi thường giá trị tương đương. Thần châu vô giá, thằng nhóc này có 10 cái mạng cũng không đáng giá bằng một viên hỗn độn thần châu. Lão tổ cố ý gây khó dễ. Thằng nhóc này hôm nay đừng hòng toàn thây trở ra. 20 năm trước để nó nhặt lại được một mạng, hôm nay lão tổ đích thân ra tay, xem nó bỏ mạng thế nào. Viên thần châu này ta sẽ đền. Trương gia ta có 5 tấn vàng, vô số châu báu, tất cả hiến cho tiên môn, được không? Thần châu chính là thánh khí thượng cổ, làm sao có thể ngang bằng với tiền bạc phàm tục. Chỉ có thể dùng vật có giá trị tương đương với thánh khí thượng cổ để đền. Nếu không có, hôm nay người của Trương gia các ngươi một người cũng đừng hòng rời khỏi Hóa Vũ Tiên môn. Lão tổ, rõ ràng ngài biết trong Hóa Vũ Tiên môn chỉ có hỗn độn thần châu là thánh khí thượng cổ duy nhất. Ngài đây rõ ràng là gây khó dễ. Lão tổ nổi giận. Trừ phi Trương tiên sư có thể đến thiên cung mượn được bảo vật, nếu không khó mà làm nguôi cơn giận của lão tổ. Người muốn thánh khí thượng cổ, ta không lấy ra được. Ở đây ta chỉ có một con đao, là binh khí do ta tự mình luyện chế. Trương tiên sư không được nói càn. Con đao củi này làm sao có thể so sánh với thần châu? Đây chẳng phải là hạ thấp giá trị của thần châu sao? Đệ đệ, chuyện bồi thường ta và phụ thân sẽ nghĩ cách. Đệ mau vứt con đao này đi, đừng để người khác có cớ để chê bai. Vứt đi. Tại sao phải vứt đi chứ? Lúc xuống núi, sư phụ cho ta không nhiều đồ vật, mỗi món đều vô giá. Thằng nhóc, ngươi đừng khoác lác nữa được không? Chẳng phải chỉ là một con đao củi rách nát sao? Tiệm rèn ở dưới núi có đầy. Ngươi coi chúng ta mù sao? Hay coi lão tổ không biết vật phàm tục sao? Lão tổ, ta thấy người này chính là đến tiên môn gây rối. Nếu hắn không đền nổi thì phải lấy mạng hắn để tế thần châu. Ai nói ta đến gây rối chứ? Lúc ta xuống núi, sư phụ đặc biệt dặn dò, nói con đao này của ta cho dù là 10 ngọn núi vàng cũng không đổi. Ta nghĩ giá trị hẳn là không kém hơn cái hỗn độn thần châu của các ngươi đâu. Cho các ngươi, có muốn không? Trương tiên sư này, ngươi không thể ỷ vào tư chất nghịch tiên của mình mà làm càn vô độ chứ. Chuyện hôm nay quá đáng rồi, quá đáng rồi đó. Ta ngược lại muốn xem kỳ tài tu tiên có tư chất nghịch thiên này, con đao được rèn ra có điểm gì quý giá. Giang Thiếu Đình, tiên môn đã cho phép ngươi làm đệ tử nhập môn. Cầm đao, đưa ta xem. Vâng. Chẳng phải chỉ là một cây đao cũ nát. Giang Thiếu Đình, chẳng qua chỉ là một cây đao chặt củi mà thôi. Ngươi vì cớ gì lại có hành động như vậy? Chỉ là một cây đao mà thôi, sao lại nặng đến thế chứ? Thiếu Đình,
Con có thể nhấc được đỉnh nặng nghìn cân mà. Sao có thể trước mặt mấy vị tiên nhân mà lại không nhấc nổi một cây đao chứ? Cây đao này hình như nặng vạn cân. Đôi tay này của con chỉ có thể lay động sức mạnh nghìn cân. Con thật sự không nhấc nổi. Nặng mấy vạn cân. Giang Thiếu Đình, ngươi đang đùa cái gì vậy? Cây đao này là do ta tự tay rèn, nặng 7 cân 8 lạng. Sao có thể nặng như ngươi nói được chứ? Giang Thiếu Đình, tư chất của Trương Dịch vượt xa ngươi. Trong lòng ngươi không thoải mái, cho nên mới dùng chiêu này. Trước tiên ngươi chọc giận lão tổ, rồi trút giận lên Trương Dịch, có phải không? Giang Thiếu Đình, ngươi lại là kẻ tiểu nhân hèn hạ như vậy. Ta còn nghĩ sẽ song tu với ngươi. Thật ghê tởm quá đi mất. Giang Thiếu Đình, ngươi đừng có giả thần giả quỷ nữa. Mau cầm cây đao chặt củi của Trương tiên sư đưa cho ta. 3 vị tiên nhân, ta. Được, ta cầm. Hoặc là ảo giác, hoặc là hắn giở trò. Lần này ta sẽ dốc toàn lực. Ta không tin, không nhấc nổi cây đao chặt củi rách nát của ngươi. Giang Thiếu Đình, chỉ là một cây đao mà thôi, không cần phải diễn giống như vậy chứ. Cầm chắc vào. Các vị tiên nhân, cây đao này đã bị hắn giở trò, hại ta mất mặt trước mặt mọi người, làm nhục uy danh của tiên môn. Xin hãy, tiên nhân thay ta chút giận, diệt hắn đi. Này, Giang Thiếu Đình, ngươi diễn kịch đến nghiện rồi sao? Ta đã nói rồi mà, cây đao này nặng 7 cân 8 lạng. Đừng nói với ta là ngươi không nhấc nổi. Giang Thiếu Đình, rốt cuộc là chuyện gì thế này? 3 vị tiên nhân, cây đao này có điều kỳ lạ, nhất định là bị hắn giở trò gì đó. Ta không nhấc nổi. Vốn tưởng rằng căn cơ tu luyện của ngươi vững chắc, có thể trở thành đệ tử xuất sắc của tiên môn ta. Không ngờ ngay cả một cây đao cũng không nhấc nổi. Tránh ra. Cây đao này nhìn có vẻ rách nát, sao lại nặng thế này? Cái này, chẳng lẽ cây đao này thật sự nặng vạn cân sao? Ngay cả trưởng giáo chân nhân cũng không nhấc nổi nó. Không phải, vị tiên nhân kia, không phải ngài đang nói đùa đấy chứ? Cây đao này, Tiểu Dịch nhấc nó lên một cách dễ dàng. Nó không nặng đến thế mà. Con đao này tuy nặng, nhưng chưa đến mức không thể nhấc lên được. Ba vị chân nhân, các vị bây giờ đã tin ta rồi chứ? Con đao này chắc chắn là hắn đã dùng thủ đoạn gì đó. Nhìn dáng vẻ của các vị tiên nhân, không giống như đang giả vờ chút nào. Chẳng lẽ những vị tiên nhân này thật sự ngay cả một con đao nặng 7 cân 8 lạng cũng không nhấc lên nổi sao? Con đao này thật sự rất nhẹ mà. Mấy vị tiên nhân, hay là các vị thử lại xem sao? Uy danh của tiên môn chúng tôi không thể bị một con đao hủy hoại được. Ta muốn xem thử con đao này ẩn chứa trò bịp bợm gì. Đưa đây, tiên nhân. Ta nói họ vẫn không tin, ngài hãy nói cho họ biết rốt cuộc nó có nhẹ không. Hỏng rồi, con đao này thật sự nặng vạn cân. Sắc mặt của Bạch Thạch chân nhân không đúng lắm. Chẳng lẽ con đao chặt củi này thật sự có gì đó huyền diệu sao? Tiên nhân, con đao này ngài đã nhấc lên rồi, ngài hãy nói cho họ biết. Ta có nói dối không? Ngài thấy con đao này có nặng không? Con đao này rất nhẹ, không nặng chút nào. Trong tay ta nhẹ tựa lông ngỗng. Giang Thiếu Đình, ngươi nghe thấy rồi chứ? Bạch Thạch chân nhân đã nói rồi, con đao này rất nhẹ. Trò giả vờ giả vịt của ngươi
đã bị vạch trần rồi. Ta không nói dối. Lão Tổ, ngài phải tin ta. Thật sự là hắn đang đùa giỡn tiên môn. Thật giả thế nào? Có huyền diệu gì? Đem đao dâng lên đây. Ta nhìn một cái là biết ngay. Bạch Thạch chân nhân, nào, đem đao dâng lên đây. Vâng. Con đao này thật sự nặng như núi. Ta sắp không chống đỡ nổi nữa rồi. Tiên nhân, ngài vừa nãy không phải còn nói con đao này rất nhẹ sao? Ngài đang phối hợp với bọn họ diễn kịch, muốn hãm hại ta phải không? Nói bậy bạ. 3 vị trưởng giáo chân nhân của Hóa Vũ Tiên môn, Quang Minh Lỗi Lạc, lại đi làm chuyện dơ bẩn như vậy sao? Lão Tổ, Tử Dương sư huynh, lần này các vị đã tin ta rồi chứ? Nếu con đao này không phải thật sự do thánh khí hóa thành, thì nhất định là có cao nhân đã thi triển tiên thuật. Chúng ta không thể phá giải được. Trương tiên sư, ngài mau đem con đao này đi đi. Sắp để ta mất mạng rồi. Tiểu Dịch, con mau đem đao đi đi. Đừng để đày hỏng tiên nhân. Sư phụ từng nói, chỉ có tiên đạo thánh khí mới có thể tỏa ra sương mù 7 màu. Chẳng lẽ con đao chặt củi mà ta tùy tiện luyện thành có thể sánh ngang với thánh khí là Hỗn Độn Thần Châu? Sao còn chưa đứng dậy? Mặc dù tư chất của hắn nghịch thiên, nhưng tu vi ở cảnh giới của hắn chỉ là tiểu tiên sư ở tiên môn. Quỳ hắn ra thể thống gì? Con đao này có thể gọi là thánh khí. Nếu hắn tùy tiện luyện thành, thì tu vi ở cảnh giới của hắn chắc chắn không phải tiểu tiên sư. Vậy ta cũng thử xem, rốt cuộc con đao này của ngươi nặng mấy cân mấy lạng. Khoan đã, con đao này rất có thể đã bị cao nhân động tay động chân. Tu vi của 3 người các ngươi tương đương nhau. Vẫn là để ta làm đi. Lão Tổ cẩn thận, con đao này thực sự rất kỳ lạ, không thể xem thường. Con đao này, cho dù nó được cao nhân động tay động chân, thì nó cũng chỉ là một vật tử. Ta còn sợ nó sao? Lão Tổ, bọn họ không nhấc nổi con đao này, có phải là vì trên thân dao này có một tầng sương mù 7 màu không? Làm gì có sương mù 7 màu nào? Ta chỉ thấy toàn vết rỉ sét thôi. Ngươi đừng ở đây mà mê hoặc lòng người. Ta không nói bậy mà. Trên thân dao này rõ ràng có một tầng sương mù 7 màu. Các ngươi không thấy sao? Không có. Làm gì có sương mù 7 màu nào chứ? Nói bậy bạ. Thằng nhóc, lão Tổ muốn xem đao của ngươi thì ngoan ngoãn dâng lên đi. Đừng ở đây kéo dài thời gian. Có ích gì? Bất kể ngươi đã động tay động chân gì, với con đao này cũng không thoát khỏi pháp nhãn của lão Tổ. Chỉ có tiên đạo thánh khí mới có sương mù 7 màu bao quanh, và chỉ có Đại La Thánh cảnh trở lên mới có thể nhìn thấu ngay lập tức. Ngươi là nghĩ rằng tu vi ở cảnh giới của ta không bằng ngươi sao? Đưa đây, đưa con đao rách này cho ta. Trương tiên sư, có lẽ hôm nay trong số những người có mặt, tư chất của ngươi là cao nhất. Nhưng nếu so về tu vi, vẫn là lão Tổ của chúng tôi cao nhất. Ngông cuồng vô độ, không biết trời cao đất rộng. Ta sẽ dập tắt uy phong của ngươi. Đưa đây. Chắc là ta bị ảo giác rồi. Một con đao củi làm sao có thể là tiên đạo thánh khí được chứ? Đây. Con đao củi này không giống như có người đã dùng tiên thuật, mà lại nặng hơn cả núi. Chẳng lẽ nào thật sự là tiên đạo thánh khí bị bỏ quên trong bụi trần sao? Lão Tổ, sao người lại trông có vẻ rất chật vật vậy? Người sẽ không nói rằng con đao này nặng vạn cân chứ? Lão Tổ, người bị làm sao vậy? Chẳng lẽ con đao này thật sự nặng đến mức ngay cả lão Tổ cũng không nhấc nổi sao? Lão Tổ, có cần chúng tôi giúp không? Không thể để thằng nhóc này nhìn ra được
Ta trông như không thể nhấc lên được. Nếu không thì mất hết thể diện rồi. Không cần. Một con đao rách nát thì nặng được mấy cân chứ? Thấy chưa? Dù ngươi đã thi triển tiên thuật gì đi nữa, đều đã bị lão tổ phá giải rồi. Ngươi vẫn nên ngoan ngoãn, dùng mạng của ngươi để đến Hỗn Độn Thần Châu đi. Quả không hổ danh là tiên môn lão tổ. Tu vi của ngài ấy cao hơn chúng ta cả 100 lần. Rất dễ dàng đã nhấc được con đao này lên. Sao con đao này càng ngày càng nặng vậy? Ta cũng sắp không trụ nổi nữa rồi. Làm sao đây? Lão tổ, ngài không phải nói con đao này rất nhẹ sao? Vậy tay ngài run rẩy làm gì? Tay ta không có run. Con đao này nhẹ lắm. Ngươi cảm thấy ta trông giống như đang cầm vật gì rất nặng sao? Không giống. Một chút cũng không giống. Không trụ nổi nữa rồi. Nhiều người đang nhìn như vậy. Không thể làm mất thể diện của một tiên môn lão tổ. Ta phải nghĩ cách. Lão tổ trán đổ mồ hôi, cánh tay hơi run rẩy. Điều này không giống như rất thoải mái chút nào. Ta nói cho người biết, ta không chỉ có thể cầm bằng tay này, tay còn lại của ta cũng có thể cầm được. Lão tổ ngài đang làm gì vậy? Sao ngài lại quỳ xuống trước một tiểu bối, lại còn quỳ ngay ngắn như vậy? Lão tổ, ngài đừng quỳ xuống trước mặt ta. Ngài có mấy vạn năm tu vi, ta mới 20 tuổi. Ta không dám nhận. Lão tổ, thân phận của ngài chính là thể diện của toàn bộ tiên môn. Ngài quỳ thế này, chính là toàn bộ tiên môn đều quỳ xuống rồi. Trong tam giới này, có thể khiến ta quỳ xuống, trừ các vị đại tiên nhân trên trời, cũng chỉ có tiên đạo thánh khí mà thôi. Tiên đạo thánh khí. Nhưng ở đây, ngoài Hỗn Độn Thần Châu tự hủy ra, thì còn có tiên đạo thánh khí nào nữa chứ? Tiên đạo thánh khí mà lão tổ nói đến, chẳng lẽ chính là con đao chặt củi này? Đúng vậy. Thánh khí ẩn thân, nhưng quả thật có tiên lực. Con đao này có thể dùng làm vật bồi thường cho Hỗn Độn Thần Châu. Tốt quá rồi, Hỗn Độn Thần Châu đã được bồi thường, chúng ta có thể đi rồi. Tiểu Dịch, tốt quá rồi, chúng ta đi thôi. Tiên môn này cũng chỉ đến thế mà thôi. Lát nữa cha sẽ tìm cho con một tiên môn tốt hơn để tu luyện. Đi thôi. Bọn họ muốn hại Trấn Nguyên Đại Tiên, không thể để viên kim đan này ra lò. Nhưng phải làm sao đây? Kim đan của ta đã thành ở trong lò. Chỉ cần đợi một lát, kim đan dung hợp tự nhiên sẽ hiện ra. Nghĩ ra rồi, cứ làm như vậy đi. Ta thấy chưa chắc. Phượng huyết thuộc âm là vật lạnh, kim đan thuộc dương là vật nóng. Hai thứ dung hợp, lạnh nóng luân phiên. Ước chừng viên đan của ngươi khi ra lò cũng chỉ là một nửa viên. Nói bậy bạ. Ta luyện đan nhiều lần, sử dụng phượng huyết luyện đan dược đều thành công ngay lập tức. Sao có thể chỉ luyện thành nửa viên đan được? Vậy đan dược ngươi luyện bằng phượng huyết có phải là thiên nguyên kim đan không? Ngươi cũng từng nói thiên nguyên kim đan này thế gian hiếm có, tiên giới cũng chỉ có vài viên ít ỏi. Lão quân luyện đan còn thành công một phần nhỏ, thất bại phần lớn. Sao ngươi lại tự tin đến vậy? Cái này ta không đành lòng. Nhìn ngươi lãng phí thứ tốt này, luyện ra một viên phế đan, cho nên mới lên tiếng nhắc nhở ông. Lò này lửa chưa đủ, để luyện thành kim đan vẫn cần thêm một chút lửa nữa. Đạo huynh, ta thấy thằng nhóc này không đáng tin. Hắn nói như vậy chính là muốn để kim đan của ngươi biến thành một viên phế đan. Ngươi sẽ tốt bụng nhắc nhở ta như vậy sao? Ta không tin ngươi. Kim đan này đã thành, lò này nhất định phải mở. Tiêu rồi, không ngờ lại không dọa được hắn. Vậy ngươi cứ mở lò đi. Đến lúc đó nếu mở ra một viên phế đan không thể dâng lên cho Trấn Nguyên Đại Tiên là chuyện nhỏ, hủy hoại cái danh tiếng một đời đan đạo này của ngươi mới là chuyện lớn. Ngươi tự mình cân nhắc đi. Thằng nhóc này nói có lý. Trong đan thư quả thật có nói âm dương dung hợp phải dùng lửa giữ để luyện. Lỡ như thằng nhóc này nói đúng thì sao? Không bằng
cứ dùng tam muội chân hỏa luyện một lát. Nếu thật sự như hắn nói thì tốt. Nếu không phải thì đối với kim đan chỉ mất khoảng 1/10 đến 1/2 thôi. Được, ta cứ tạm tin ngươi một lần. Xem tam muội chân hỏa của ta đây. Hay lắm. Bị tam muội chân hỏa của ngươi nung một cái, kim đan của ngươi sẽ biến thành than đen mất. Tứ hậu hợp đan tất. Chân chủ tọa hoàng đình, vạn thần lai ủng hộ. Cố Thu Tử Kim Thành. Mở. Thiên Nguyên Kim Đan luyện thành rồi. Không ngờ, thật sự bị thằng nhóc đó nói trúng. Đạo huynh, kim đan của ngươi sao có màu sắc khác biệt với mọi người? Cái này chỉ có thể coi là nửa viên kim đan. So với kim đan mà Côn Luân đan sư luyện, cũng chỉ là kẻ 8 lạng người nửa cân. Là ngươi, đều là ngươi. Là ngươi đã lừa dối ta, dùng lửa luyện thêm mới khiến nó thành ra nửa cục than cháy đen thế này. Cơm có thể ăn bừa, nhưng lời thì không thể nói bừa. Ta là có ý tốt nhắc nhở ngươi. Lửa chưa đủ, ai mà biết ngươi lại dùng tam muội chân hỏa luyện cháy kim đan. Ngươi sao có thể trách ta được? Ngươi, ta hồ đồ quá. Ta lại tin lời quỷ quái của hắn. Trong đan lô này vẫn còn viên kim đan, bán thành phẩm cuối cùng, là hy vọng cuối cùng để luyện thành kim đan. 3 người các ngươi, ai sẽ đến? Ta đến. Ta đến. Đến. Các ngươi đến cái gì mà đến chứ? Long Đẩm Thạch, Phượng huyết này đều đã dùng hết rồi. Các ngươi lấy gì để làm đan dược chi tâm chứ? Vậy nói như vậy, hy vọng cuối cùng để luyện thành Thiên Nguyên Kim Đan là ở trên người ngươi rồi. Không dám nói là chắc chắn thành công, nhưng tuyệt đối sẽ không phải luyện thành một nửa viên đan. Nếu không phải vì ngươi, ta cũng sẽ luyện ra một viên đan hoàn chỉnh. Hôm nay ta muốn thay trời hành đạo, chém ngươi. Ngũ Trang Quan là phúc địa của tiên nhân, ai dám động thủ ở đây? Đạo huynh, hà tất gì phải tức giận như vậy? Cái này không có nền tảng đan đạo ngàn năm, tuyệt đối không luyện ra được Thiên Nguyên Kim Đan. Hắn là một tên nhóc con, chắc chắn không có bản lĩnh này. Cứ để hắn luyện đi. Được, cứ để hắn sống thêm một lát. Hắn luyện không ra kim đan, thánh nữ cũng sẽ không tha cho hắn. Cuối cùng, Trấn Nguyên Đại Tiên này vẫn phải chọn một trong 2 viên kim đan của ngươi và ta. Mục đích của ngươi và ta vẫn có thể đạt được. Được, vậy thì để ngươi luyện. Ngược lại, chúng tôi muốn xem kim đan ngươi luyện ra có thể quý giá hơn cặn bã trong đan lô này bao nhiêu phần. Mặc dù không chắc chắn có thể luyện ra một viên Thiên Nguyên Kim Đan tinh túy nhất, thuần khiết nhất, nhưng chắc chắn không kém hơn của các ngươi. Được, lời này ta sẽ coi như quân lạnh trạng. Nếu như ngươi luyện không ra một viên kim đan khác biệt, đừng trách ta trở mặt. Thánh nữ, người cứ yên tâm. Luyện đan, ta chưa từng mắc lỗi. Tuy nhiên, ta luyện đan trên núi đều dùng nồi sắt lớn. Đan lô tinh xảo như vậy, vẫn là lần đầu tiên ta thấy. Chỗ các ngươi có nồi sắt lớn không? Đúng thật là một trò cười lớn nhất thiên hạ. Ngươi muốn dùng nồi sắt lớn luyện ra chí bảo vô thượng Thiên Nguyên Kim Đan này? Đúng vậy. Quên nói cho các ngươi biết, ta ở trên Ngọc Kinh Sơn luyện ra Cửu Chuyển Kim Đan chính là dùng nồi sắt lớn. Ngông cuồng tự đại, không biết điều. Cửu Chuyển Kim Đan quý giá biết bao, cũng dùng nồi sắt, loại vật phẩm hạ đẳng để luyện sao? 2 vị tiên nhân nói không sai. Ta chưa từng nghe nói có người nào có thể đem kim đan luyện trong nồi sắt. Ngươi coi Ngũ Trang Quan ta là nơi nào? Nếu như truyền ra ngươi dùng nồi sắt luyện đan cho sư phụ ta, thì sẽ trở thành trò cười của toàn bộ tiên giới. Trương Dịch, ngươi nói ngươi dùng nồi sắt luyện đan, rốt cuộc là phương pháp đùa giỡn của ngươi, hay là đã tu luyện qua bí thuật luyện đan của ngoài tam giới? Không có.
Ta ở trên Ngọc Tinh Sơn, theo sư phụ tu hành 20 năm. Những phương pháp luyện đan này đều là ta tự học, từ đan thư mà có, không thể nào. Phương pháp luyện đan này uyên thâm đến thế, sao lại có người không thầy tự thông, từ khi khai thiên lập địa đến nay chưa từng xuất hiện người tài năng như vậy. Nếu không phải là bí thuật luyện đan gì, vậy thì đó là thứ gian lận. Ngũ trang quan của ta không cho phép, cứ dùng đan lô này mà luyện. Không cho thì thôi vậy. Cái đan lô này nhìn tinh xảo hơn nồi sắt nhiều, ta dùng nồi sắt còn luyện ra được, lẽ nào lại sợ dùng đan lô này không luyện ra được sao? Sư tỷ, thương thế của sư phụ rất nguy cấp, chẳng lẽ thật sự muốn đặt hy vọng luyện thiên nguyên kim đan lên người hắn sao? Trên người hắn dường như có một tầng sương mù, lai lịch của hắn không thể nhìn rõ, cũng không thể đoán được, không thể không tin, nhưng cũng không thể tin hoàn toàn. Có thể luyện ra kim đan thì tốt, nếu không luyện ra được, chẳng phải vẫn còn hai vị đan đạo tiền bối sao? Không phải không được, bắt đầu lại từ đâu. Yên tâm đi, nội dung trên đan thư này ta đã sớm học thuộc lòng rồi. Kim đan này nhất định sẽ luyện ra được. Còn về hai vị đan đạo tiền bối, hai vị đã lặn lội đường xa đến đây, chi bằng nhân lúc trời còn chưa tối, hãy sớm về nhà đi. Ngươi không biết tôn ti trật tự, ngông cuồng tự đại, việc này cần người chuyên nghiệp làm. Nếu để ngươi, một kẻ chỉ hiểu biết nửa vời, kẻ chỉ biết làm ẩu làm bừa, cũng có thể luyện ra kim đan này, chẳng phải là sự sỉ nhục đối với những đan đạo đã luyện đan dược ngàn năm như chúng tôi sao? Đan đạo tiên nhân há chỉ có một đạo, bỏ qua chính đạo tốt đẹp không chọn, lại cứ chọn tà môn ngoại đạo. Chẳng trách các ngươi không luyện ra được thiên nguyên kim đan. Hôm nay ta chỉ luyện được nửa viên kim đan, đợi ta về tiên môn lấy lại phượng huyết, ngày mai lại đến, nhất định có thể luyện ra cả viên kim đan. Đạo huynh, cần gì phải tranh cãi với hắn, tự hạ thấp thân phận, đợi hắn luyện ra một viên phế đan, xem hắn còn mặt mũi nào đứng ở đây nữa. Ngươi bớt phí lời đi. Muốn luyện thành kim đan, cần có đan dược chi tâm. Tiên gia chí bảo. Tiên gia chí bảo của ngươi là gì vậy? Phải rồi, từ khi ngươi vào Ngũ Trang Quan, chưa từng thấy ngươi mang theo thứ gì trên người. Không phải là không mang theo tiên gia chí bảo của tiên môn ngươi chứ? Nghe nói vùng Ngọc Kinh Sơn nghèo khó, rất ít có tiên nhân tu luyện. Nhìn cái vẻ nghèo hèn của hắn, e rằng một món chí bảo cũng không lấy ra được đâu. Ai đã nói cho các ngươi biết viên kim đan này nhất định phải dùng tiên gia chí bảo? Trong tiên gia điển tịch, đan thư chân tàng đều có ghi chép. Vậy thì chỉ có thể nói rằng tiên gia điển tịch, đan thư chân tàng mà ngươi đọc 8 phần là bản lậu. Ta ở trên núi lật xem khắp điển tịch, cuối cùng ngộ ra rằng chỉ cần một giọt vô can chi thủy là có thể dùng làm đan dược chi tâm, luyện thành thiên nguyên kim đan. Vô can chi thủy đó chẳng qua là chất thải, dùng để rửa lò đan sau khi luyện đan. Ngươi lại dám dùng nó để luyện đan, thật là hồ đồ mà. Ngươi có hiểu luyện đan không vậy? Dùng vô can chi thủy làm đan dược chi tâm, vậy ngươi luyện ra là cái gì? Là cực phẩm trong phế phẩm sao? Ta đã sớm nhìn ra rồi, hắn căn bản không hiểu luyện đan. Cứ thế này thì chỉ là lãng phí thời gian mà thôi. Thánh nữ, lập tức đuổi hắn ra khỏi Ngũ Trang Quan đi, kẻo hắn luyện ra thứ rác rưởi gì đó, làm bẩn mắt chư vị có mặt ở đây. Phương pháp luyện đan mà ta tìm hiểu được chính là như vậy. Nếu các ngươi không tin, vậy chúng ta đánh cược một ván đi. Được, cược thì cược. Cung của ta thiếu một tên nô bộc giữ cửa. Nếu ngươi không luyện ra được kim đan thì hãy đi theo ta, đến cung của ta làm một tên nô bộc giữ cửa đi. Ta thì chẳng thiếu gì cả. Hay là thế này, trên cơ sở làm nô bộc giữ cửa, thêm 1 vạn năm thời hạn nữa. Nếu nói về tu vi, ta không chắc chắn tu vi của mình đang ở cảnh giới nào, không dám dễ dàng đánh cược. Nhưng nếu là sau luyện đan, các ngươi có thể sẽ thua thảm đó. Này, nghĩ gì vậy? Rốt cuộc là cược hay không cược đây? Đương nhiên là dám cược. Nhưng nếu ta thắng, các ngươi lấy gì để thua ta đây? Mấy ngàn năm nay, ta có cất giữ không động ấn, Côn Luân Kính, Nữ Hoa Thạch, 3 kiện thánh khí thượng cổ. Nếu chúng tôi thua, 3 kiện thánh khí này sẽ hoàn toàn thuộc về ngươi. Chẳng qua chỉ là 3 khối đá có niên đại lâu đời, bị nâng lên vị trí cao. Thật quá tục. Không cần, ta ở dưới trướng lão quân tu hành đan đạo. Lão quân tặng ta 3 tòa luyện đan hành cung. Nếu chúng tôi thua,
3 tòa hành cung này sẽ hoàn toàn thuộc về ngươi. Ngàn mẫu ruộng tốt chẳng qua chỉ là 3 bữa một ngày. Vạn gian nhà rộng chẳng qua chỉ là 3 thước giường nằm. Ta cần nhiều nhà như vậy làm gì chứ? Không cần. Cái này cũng không cần. Cái kia cũng không cần. Vậy ngươi muốn gì đây? Nếu tôi thắng, ta muốn các ngươi lập một lời thề, trả lời 3 câu hỏi của tôi. Phải trả lời thật lòng. Nếu không, trời đánh thánh vật. 2 vị đan đạo tiền bối không dám trả lời. Chẳng lẽ có bí mật gì không thể cho chúng ta biết sao? Tôi không tin. Dựa vào sự hiểu biết nửa vời, làm bừa làm ẩu của ngươi mà có thể luyện ra thiên nguyên kim đan thuần khiết nhất. Được, tôi đồng ý. Được. Quân tử nhất ngôn, tứ mã nan truy. Chúng ta lấy giờ ngọ làm giới hạn. Nếu không luyện ra được thiên nguyên kim đan thì coi như tôi thua. Còn nửa canh giờ nữa. Ngươi thua chắc rồi. Ta chỉ cần một giọt vô can chi thủy, kim đan sẽ thành, không cần đến nửa canh giờ. 3 ngày trước, Vũ Thần vừa ở Vạn Thọ Sơn làm mưa làm gió. 10 ngày sau đó, Vạn Thọ Sơn trời quang mây tạnh. Nếu ngươi muốn tìm vô can chi thủy, e rằng phải đến mấy trăm dặm bên ngoài rồi. Cái này phải làm sao đây? Thánh nữ tỷ tỷ, người có thể diện lớn, hay là người nói với Vũ Thần một tiếng, bảo ngài ấy giáng xuống vài giọt mưa, không cần làm mưa làm gió, chỉ cần hắt hơi một cái là được. Ta chỉ cần vài giọt thôi. Không được. Nếu người mời thánh nữ giúp đỡ, giúp người luyện đan, thì cho dù luyện thành kim đan, đó cũng không phải công lao của một mình ngươi. Giao ước vừa rồi cũng coi như ngươi thua. Không có đan dược chi tâm thì không thể luyện thành kim đan. Tiểu tử, ngươi thua chắc rồi. Ngoan ngoãn làm nô bộc giữ cửa cho ta đi. Bước đầu tiên để luyện thành thiên nguyên kim đan, ngươi còn không thể thực hiện được. Ngươi còn lấy gì mà so với chúng ta chứ? Ngươi hả? Nhận thua đi. Bây giờ đã định thắng thua, sớm quá rồi. Vẫn còn nửa canh giờ mà. Biết đâu Vũ Thần đang đi về phía Vạn Thọ Sơn này. Ngươi coi Vũ Thần là lão tàn phế của Ngọc Kinh Sơn các ngươi sao? Gọi là đến, đuổi là đi. Ngươi không xứng. Nếu ngươi muốn vô can chi thủy, sao không tự mình mượn mưa từ trời? Lỡ như thể diện của ngươi trước mặt Vũ Thần cũng có tác dụng thì sao? Cũng đúng. Tiện thể kiểm chứng một chút cảnh giới của ta. Nếu thật sự là thiên đạo, Vũ Thần trên trời cũng không dám không tuân theo. Nếu cảnh giới không đủ, Vũ Thần không nể mặt, thì phải tìm cách khác. Vũ Thần chính là thần do thiên đế tự tay phong, muốn ngài ấy nể mặt. Trong trang quan này, e rằng chỉ có sư phụ và sư tỷ thôi. Đừng nói là ngươi, cho dù là sư phụ của ngươi, Triệu Thiên Sư đến cầu mưa với Vũ Thần, chắc chắn là cũng sẽ không thành công. Dùng vô can chi thủy để luyện kim đan đâu phải là phương pháp duy nhất. Nếu thật sự không cầu được một giọt mưa, ta vẫn còn những phương pháp luyện đan khác. Nói bậy bạ. Thiên nguyên kim đan này là kim đan hiếm có, ngay cả toàn bộ thiên cung cũng không có mấy viên. Nếu thật sự có nhiều phương pháp như vậy, thiên cung lẽ nào lại không biết sao? Lão Quân lẽ nào lại không biết sao? Lão Phu lẽ nào lại không biết sao? Lão Phu đã nhìn ra rồi. Người căn bản không hiểu luyện đan, chỉ là ở đây gây rối vô cớ. Đợi Lão Phu đưa người về Côn Luân Tiên Môn, Lão Phu sẽ trói người ở cửa, để người ta chiêm ngưỡng, để trừng phạt ngươi vì tội hôm nay trêu chọc ta. Các ngươi không thắng được đâu, cũng không mang ta đi được. Bởi vì phương pháp luyện đan này, thiên cung thật sự là không biết. Lão Quân không biết, ngươi càng không biết. Đây là do ta tự mình lĩnh ngộ ra. Phương pháp luyện đan chỉ bằng ngươi thôi mà cũng có thể lĩnh ngộ ra sao? Lão Phu tu đạo mấy ngàn năm rồi, đây vẫn là lần đầu tiên nghe thấy chuyện nực cười như vậy. Ngay cả là Trấn Nguyên Đại Tiên muốn lĩnh ngộ ra một con đường tiên nhân cũng phải mất trăm năm. Ngươi chỉ là một kẻ nhỏ tuổi, cũng dám nói lời khoác lác như vậy. Không sai. Tính từ lần trước sư phụ đến Di La Cung giảng giải con đường tu tiên, đã tự lĩnh ngộ ra đã được trăm năm rồi. Lĩnh ngộ ra phương pháp này khó lắm sao?
Ta chỉ dùng có 3 ngày. Đúng vậy. Tiên nhân lệ. Tiên nhân lệ sao? Chính là nước mắt của các tiên nhân. Không sai. Xét về hiệu lực, tiên nhân lệ có thể sánh ngang với vô can chi thủy, dùng để luyện đan có hiệu quả tương tự. Nói bừa. Tiên nhân trên trời đã đoạn tuyệt thất tình lục dục, lấy đâu ra nước mắt chứ? Muốn lấy nước mắt, chuyện này còn khó hơn. Mưa giữa trời quang nhiều. Nước mắt của tiên nhân trên trời ta không lấy được, nhưng nước mắt của hai vị cũng được mà. Vậy nên tốt nhất hai người hãy cầu nguyện cho ta có thể cầu vũ thần giáng mưa. Nếu không thì hai vị tiên nhân sẽ phải rơi lệ đấy. Nếu thật sự không cầu được vũ thần ban ơn một giọt tiên nhân lệ, ta sẽ giúp người lấy. Bây giờ trước tiên ngươi vẫn nên nghĩ xem làm sao để cầu được vô can chi thủy này đi. Vũ thần thượng tiên, đệ tử Ngọc Kinh Sơn Trương Dịch, cầu trời ban một giọt vô can chi thủy, có được không? Gió khô khí hanh, trời quang mây tạnh, bầu trời này trông có vẻ không có chút ý định mưa nào cả. Xem ra vũ thần này không nể mặt ngươi. Vũ thần thượng tiên, đệ tử Ngọc Kinh Sơn Trương Dịch, cầu trời một giọt vô can chi thủy, được không? Đừng phí công nữa. Ngươi chỉ là một kẻ tầm thường trong tiên giới mà cũng dám cầu xin vũ thần giáng mưa. Ngươi cũng quá coi trọng bản thân rồi đấy. Đừng nói là hô mưa gọi gió. Cho dù ngươi cầu xin hắt hơi một cái thì vũ thần cũng sẽ không ban cho ngươi. Ngươi vẫn nên từ bỏ đi. Chuyện chẳng qua 3 lần, lại cầu trời lần cuối cùng. Nếu vũ thần vẫn không nể mặt thì là ta đã đánh giá quá cao cảnh giới của bản thân rồi. Vũ thần thượng tiên, đệ tử Ngọc Kinh Sơn Trương Dịch, cầu trời một giọt vô can chi thủy, được không? Đừng giãy giụa nữa. Lời của ngươi vũ thần không thèm nghe. Ta đây thì có chút tiên nhân lệ ấm nóng. Ngươi có muốn không? Từ bỏ đi. Đừng lãng phí thời gian nữa. Viên đan này ngươi không luyện ra được đâu. Hay là đi theo đạo huynh mà làm nô bộc giữ cửa đi. 1 vạn năm cũng không dài, 1 vạn năm cũng không ngắn. Vừa hay có thể mài giũa tâm tính của hắn. Ẩm ướt quá. Cái này chẳng lẽ thật sự sắp mưa rồi sao? Trời quang mây tạnh, trời nắng mà mưa. Nếu không có tu vi ở cảnh giới cao thật sự, vũ thần thượng tiên ngài ấy sẽ không nể mặt đâu. Xem ra ở Hóa Vũ Tiên môn mấy lão già đó nói đúng rồi. Tu vi và tư chất của ta ngang nhau, đều vượt trên thiên đạo. Cái này viên thiên nguyên kim đan này thật sự đã được hắn dùng vô can chi thủy luyện thành rồi. Cam tâm chịu thua. Các người đã nói, hãy thành thật trả lời ta 3 câu hỏi. Thứ nhất, kẻ dùng đinh đầu thất tiễn thư ám toán trấn nguyên đại tiên là ai? Thứ hai, ai đã sai các ngươi bỏ độc vào viên đan này? Thứ ba, kẻ chủ mưu đằng sau hai chuyện này có phải là cùng một người không? Nói.